Ok, rồi chúng ta đến với NIA. Như mọi khi chúng ta sẽ đi từ những cái ý tưởng trước, từ những cái mà khởi nguồn của NIA trước. Thì mình có ở đây document của NIA này. Thì NIA tự gọi mình là một cái user friendly, là thân thiện với người dùng, và carbon neutral là bảo vệ môi trường. Cứ hiểu như vậy nhé các bạn nhé. Thì đây là một cái nền tảng blockchain mà thân thiện với người dùng và bảo vệ môi trường. Thì bảo vệ môi trường tức là sử dụng proof of stake, thay vì là sử dụng máy đào thì sử dụng là những cái khoản stake để bảo vệ cho cái mạng lưới. Và user friendly là như nào thì chúng ta sẽ nhìn thấy keyword này rất là nhiều, và tí nữa chúng ta sẽ xem, được không ạ? Chúng ta chỉ cần biết là NIA đang hướng đến là một cái blockchain thân thiện với người dùng các bạn nhé. Và thứ hai là các bạn để ý cho mình cái phần mình tô vàng ở dưới tiếp tục này, thì là NIA hướng đến là sẽ là một nơi mà có cái hiệu suất tốt này, được bảo mật, và một keyword cực kỳ quan trọng đấy là infinitely scalable. Rồi dịch sang tiếng Việt đấy là có khả năng mở rộng vô hạn. Vô hạn các bạn nhé, vô hạn. Ngày xưa thì sẽ có những cái document là nói là NIA mở rộng được đến là 100.000 TPS. Nhưng bây giờ NIA xác nhận ở đây luôn là vô hạn. Rồi cái này là vì sao? Thì đầu tiên là chúng ta cần phải đi đến một vài những cái giải thích của NIA đã, xong rồi chúng ta sẽ đến giải thích là vì sao là cái đấy các bạn nhé. Rồi, thì đầu tiên là cái ý tưởng là như vậy. Và cái mà sản phẩm mà NIA mang đến thì gồm có rất nhiều những cái tính năng. Ví dụ như là đầu tiên là simple to use, là rất dễ sử dụng. Trong đấy có địa chỉ của NIA. Bạn nào đã dùng NIA rồi các bạn sẽ biết là NIA ở trong native, ở trong lõi của nó, ngay từ trong hệ thống rồi, đã có những cái tài khoản là mang tên của người dùng .NIA các bạn nhé. Thì để so sánh thì các bạn sẽ thấy là với ETH thì sau này có những cái dự án phải là bán những cái này, bán những cái địa chỉ này. Ví dụ như bạn muốn là alice.eth thì bạn phải mua, được không ạ? Thì với NIA nó có sẵn luôn. Rồi thứ hai là web-based wallet, thì cái này cũng bạn nào sử dụng rồi thì sẽ biết là NIA thì có thể là vào ví qua một trang web thôi, chứ không cần phải cài đặt thêm gì cả. Ok, access key mình không nói đến bởi vì là nó liên quan đến kỹ thuật nhiều hơn. Rồi incredibility fast, tức là hoạt động cực kỳ nhanh. Thế nhưng mà con số 1 giây mình nghĩ là đến thời điểm này thì 1 giây cũng không phải là con số hiếm ở trong blockchain nữa, được không ạ? Thế nhưng mà các bạn có thể để ý ở đây là cái 1 giây này nó là dành cho một transaction, chứ không phải là dành cho finality. Finality là gì? Là cái giao dịch của bạn được ghi nhận lên blockchain và không thể hoàn lại, được không? Còn 1 giây này thì là dành cho một transaction, tức là một cái lệnh gửi đi thôi nhá. Nhưng nếu mà để mang ra thanh toán thì các bạn, mình nghĩ là 1 giây với lại là 30 ms thì nó không phải là vấn đề quá quan trọng trong thanh toán thông thường. Nhưng mà nếu mà dành cho những cái hệ thống thông tin thì cái này nếu mà giảm được hơn thì sẽ là có những cái tốt hơn. Đó. Và phí cực kỳ rẻ, được không ạ? Chúng ta tí nữa sẽ so sánh với cái phí rẻ sau. Rồi ok, tiếp theo là một vài những cái thông tin, ví dụ như là NIA dùng cả năm thì mới bằng 3 phút của Bitcoin, ví dụ như vậy. Rồi là sử dụng JavaScript, cái này cũng rất quan trọng cho những ai lập trình này, bởi vì là những người lập trình của thị trường truyền thống thì sẽ dùng JavaScript, được không ạ? Còn với thị trường bên này, ví dụ là Ethereum có một ngôn ngữ lập trình riêng, thì bạn tức là bạn hiểu là những ai muốn lập trình trên Ethereum thì phải học ngôn ngữ mới. Còn NIA đã đạt được đến cái việc là ok, các bạn là lập trình viên ở truyền thống, các bạn có thể lên đây để làm. Rồi simple onboard, rồi là nhiều thứ nữa hỗ trợ cho developer các bạn nhé. Và cuối cùng là technical, thì đấy, technical là một cái rất là quan trọng. Thì cái việc mà scale infinitely này thì chính là liên quan đến sharding. Liên quan đến sharding là gì? Cái phần đầu tiên này chúng ta nói về ý tưởng và sản phẩm, nên là nó hơi bị công nghệ một tí nhá. Các bạn cố gắng là tập trung và cần thì hỏi mình, được không ạ? Thì cái sharding là như này, các bạn hiểu cho mình như này này. Bình thường một cái blockchain ấy thì nó sẽ là các block nối với nhau. Thì các block các bạn hãy hiểu giống như cái trăng này, các bạn nhìn vào cái dòng màu vàng này. Đó, thì bình thường một blockchain nó là các cái block nối với nhau. Đó, nhưng mà với NIA thì NIA sẽ là gồm các shard. Các shard các bạn có thể coi là một cái blockchain đi, bởi vì là các shard cũng gồm nhiều block, nhưng người ta gọi block là chunk. Và thay vì là gọi một cái này là block thì người ta gọi là, ví dụ như là ở hai shard chạy song song thì người ta sẽ cùng gộp một cái chunk ở cùng một thời điểm lại thành một block. Và cái này các bạn có thể thấy là giống như layer 2, tức là ok, tôi cũng có nhiều cái blockchain chạy cùng với nhau. Thế nhưng NIA và sharding theo mình đánh giá là vượt trội hơn. Vì sao? Bởi vì là không có một bước nào ở giữa những cái bước này để gửi đi đâu cả, để gửi thông tin đi đâu cả. Các bạn đều biết là layer 2 gửi thông tin vào layer 1. Ví dụ như Arbitrum Optimism thì gửi về Ethereum, đúng không?
Nhưng mà ở đây ấy thì cái này không gửi đi đâu cả mà nó gộp lại luôn thành một block. Thế nên là thứ nhất giảm thiểu được thời gian, thứ hai giảm thiểu được rủi ro về cái việc gửi. Các bạn nào mà không biết cái rủi ro này thì quay lại với livestream của Arbitrum hay là Optimism, được không ạ? Và thứ ba là đảm bảo được an toàn mạng lưới khi mà tất cả những cái này đều nằm trong một blockchain chứ không phải là hai blockchain như Ethereum và Arbitrum các bạn nhé. Thì mỗi một cái shard này có thể là sẽ có theo như thông tin được nhận được thì sẽ là 1.000 transaction trên giây. Nhưng với NIA có thể là bao nhiêu shard cũng được. Nên đấy là lý do mà cái sharding của NIA tự tin nói là có thể mở rộng vô tận. Thì các bạn có thể nhìn cái này giống như là cloud, hệ thống của cloud. Tức là cloud các bạn nếu mà có thêm người dùng thì người ta sẽ mở thêm những cái server ra, được không ạ? Thì cái này cũng vậy. Các bạn nhé, cái này cũng vậy. Mong là các bạn cái phần này dễ hiểu. Thì NIA đang chạy song song nhiều shard và đây là sharding. Đây là cái keyword sharding mình giải thích trong một cách dễ hiểu. Mỗi shard giống như cái block và với NIA thì một cái block nó sẽ là gộp của toàn bộ các cái shard có trên nó lại trong một thời điểm. Ngoài ra thì NIA cũng có ví dụ như cầu sang Ethereum và thứ hai là cũng chạy được những dự án của Ethereum trên Aurora. Cái này thì chúng ta sẽ nói sau, được không ạ? Rồi để mình đọc qua xem có ai không hiểu cái đoạn này không đã. Rồi hello mọi người, mình nghĩ video ok. Rồi, hiện tại là chưa có ai hỏi gì phần này thì mình mong là mọi người đã hiểu cái phần này, được không ạ? Tiếp theo chúng ta nói đến cái thông lượng giao dịch thì bao nhiêu là đủ. Bởi vì các bạn nhìn thấy rất nhiều dự án là nói là rất nhiều thông lượng giao dịch khác nhau, được không ạ? Thì bao nhiêu là đủ? Thì ở đây á, mình có một cái bài báo có ghi là so sánh blockchain với Visa. Tại sao lại so sánh với Visa? Bởi vì Visa là một trong những cái nền tảng thanh toán mà gần như là lớn nhất thế giới và vì vậy là nó sẽ cần nhiều cái transaction này nhất nếu chỉ so sánh với thanh toán các bạn nhé. Thì Visa sẽ cần sẽ có thể xử lý đến 24.000 giao dịch một giây, được không ạ? Nhưng trên thực tế chỉ ghi nhận được khoảng 1.700 giao dịch trên giây, được không? Thì tức là Visa đang có một cái hạ tầng mà nó đủ khả năng để xử lý gấp nhiều lần số lượng giao dịch đang có hiện tại. Các bạn nhé, đây là thị trường truyền thống. Sang blockchain thì không có nhiều dự án làm được như vậy. Thế nhưng mà NIA tự tin rằng mình có thể là mở rộng mãi mãi, tức là có thể vượt qua con số này rất nhiều. Được không ạ? Chỉ cần 24 shard là đủ con số này. Nhiều shard hơn là vượt qua. Các bạn nhé. Vấn đề là có dùng hết hay không thôi. Bởi vì là ví dụ như Visa cũng đâu có dùng hết đâu. Ok. Rồi để các bạn thấy được là NIA nó đã chuẩn bị về hạ tầng như thế nào. Tiếp theo chúng ta lại xem một cái nữa là về cái phí rẻ. Lúc nãy cái số phí rẻ kia nó là dùng một cái đơn vị khác, mình chả biết đổi như nào. Thì sang đây chúng ta đều biết là trong thị trường này có một vài những cái dự án mà phí cực kỳ rẻ, ông nào cũng muốn dùng. Và phí rẻ ấy, thì nó dẫn đến là dự án đỡ tốn tiền, được không ạ? Nó dẫn đến là những cái doanh nghiệp truyền thống dễ vào hơn. Vì sao? Doanh nghiệp truyền thống bình thường ấy sẽ trả tiền phí cho người dùng đấy chứ. Visa người ta xây mạng lưới, người ta trả tiền cho bạn đấy chứ, đúng không ạ? Google đâu có bắt bạn tính phí đâu, được không ạ? Thì thường ấy là khi mà bạn sử dụng một dịch vụ thì những cái phí này, phí mạng lưới, phí nền tảng này thì sẽ là do những cái bên web 2, do những cái bên doanh nghiệp xử lý nhiều hơn, được không ạ? Thì blockchain đang có một cái vấn đề liên quan đến trải nghiệm người dùng, đấy là phí quá đắt của Ethereum, hay là phải mua NIA để trả tiền cho việc sử dụng NIA thì các bạn phải lên lên Binance, các bạn phải mua USDT, đúng không ạ? Rất nhiều các bước. Thì NIA thứ nhất rẻ, và thứ hai thì chúng ta sẽ có những cái update để xem là cách mà NIA đưa người dùng vào như nào các bạn nhé. Và cái phí rẻ này rẻ đến mức nào thì nó rẻ chỉ sau Solana. Các bạn đều biết là Solana đều đang được rất nhiều người quan tâm vì nhanh và rẻ, đúng không ạ? Thì NIA cũng nhanh và cũng rẻ, đúng không ạ? Và rẻ chỉ sau Solana các bạn nhé. Một giao dịch có 0,002 đô, được không ạ? Và với cái lợi thế như thế này, chúng ta nhìn thấy được là cái định hướng mà NIA muốn xây dựng ấy ạ, liên quan đến một cái user friendly đã bắt đầu hiện hữu ở một vài những cái chỉ số rồi đấy ạ. Và cuối cùng là BOS. Tại sao mình lại để riêng cái phần BOS này? Thì đây là một cái phương hướng mới của NIA. Và đây là một cái bước mà theo mình nghĩ là khá là đột phá, nhưng cần phải giải thích cho các bạn thì các bạn mới hiểu, được không? Rồi, thì BOS là gì? Thì các bạn hãy nghe kỹ cho mình cái này, để tại vì là nó không có ảnh, thế nên mình sẽ giải thích cho các bạn thế này. Các bạn đã dùng Uniswap đúng không? Uniswap, nếu bạn nào không phải dân kỹ thuật thì mình sẽ nói cho các bạn là Uniswap gồm hai phần.
Một phần là giao diện người dùng, là cái trang web mà các bạn swap, và hai là smart contract, là cái nơi mà xử lý giao dịch của các bạn. Thì smart contract là phi tập trung vì nó trên blockchain. Sure, chuẩn. Đúng không ạ? Rất an toàn. An toàn là như nào? Là Uniswap không thể đụng vào cái phần đó được. Tuy nhiên, frontend, tức là cái phần giao diện người dùng, thì Uniswap là người code lên phần đó. Và ông nào là ông gọi giao dịch xuống contract thì cũng chính là cái giao diện người dùng đấy gọi xuống luôn. Tức là bạn muốn mua một ETH đi, thì cái giao diện người dùng đấy sẽ gửi thông tin xuống blockchain là bạn muốn mua, bạn có tiền ở đây và bạn sẽ mua, được không ạ? Dẫn đến cái việc là cái frontend đấy nó có hai rủi ro. Một, nếu mà Uniswap chết thì sao? Blockchain không chết nhưng Uniswap chết thì sao? Thì cái giao diện đấy mất, các bạn có giao dịch được nữa không? Câu hỏi đầu tiên nhá. Thứ hai là ví dụ như Uniswap mà có những cái gian lận ở trên cái UI của mình, tức là trên giao diện người dùng của mình thì sao? Ví dụ thay vì các bạn swap được 10 đô thì Uniswap sẽ lấy của các bạn 5 đô, hoặc Uniswap sẽ lấy hết của các bạn, hoặc là hacker tấn công vào, được không ạ? Thì đấy là hai cái vấn đề của cái frontend bình thường. Thì BOS giải quyết cái vấn đề là đưa toàn bộ giao diện người dùng lên blockchain. Đơn giản như vậy không? Và nó dẫn đến là một vài những cái ứng dụng mà các bạn có thể là chỉ nghe như vậy các bạn chưa biết, thì mình sẽ liệt kê ở đây. Ví dụ như là người dùng có khả năng là tự chạy cái blockchain app của mình, thì đây là một trong tính chất của phi tập trung. Tức là ví dụ ông Uniswap chết, mất giao diện người dùng, nhưng bạn vẫn có thể tự chạy Uniswap ở trong máy của bạn nhá. Tức là bạn không cần lo đến ông Uniswap nữa, được không ạ? Security, tức là tất cả những cái giao diện này đều ở trên mạng lưới blockchain, tức là các bạn có thể đọc được, xem được, và nó được bảo vệ bởi blockchain. Từ trước đến giờ chúng ta đâu có đọc được code của web đâu ạ, nhưng cái này bây giờ đọc được. Và các bạn không cần phải là người đi audit đâu, các bạn không cần phải người đi kiểm tra đâu, bởi vì rất nhiều người dùng có khả năng sẽ kiểm tra cho các bạn nhé. Rồi, khả năng kết hợp thì tại vì là có web, có cái code như thế này, có sẵn, thế nên các bạn hoàn toàn có thể là sử dụng lại code đó để tiếp tục là đi xây thêm các ứng dụng. Ví dụ bạn xây dựng một cái ứng dụng mà đi tổng hợp tất cả những cái ứng dụng DeFi, được không ạ? Thì các bạn cứ copy code của những ông ấy sang, các bạn để trong cùng một giao diện. Cái này liên quan đến dev một tí. Rồi, và cuối cùng là có khả năng là cho phép developer làm việc trên nhiều blockchain khác nhau. Thì cái này cũng là một cái rất là hay. Thì các bạn có thể là, để mình giải thích này, là cái giao diện người dùng để trên NEAR và cái smart contract để trên những cái nền tảng khác. Thì cái này là developer hay là cái người lập trình có thể làm được. Và vì vậy là NEAR không nhất thiết phải đi đánh nhau với những ông khác, mà có thể là dùng lại, được không ạ? Sản phẩm của những bên khác. Đó, thì đây là toàn bộ những cái mà liên quan đến ý tưởng và cái sản phẩm của NEAR các bạn nhé. Thì mình chốt lại này, NEAR đang hướng đến xây dựng một cái hệ sinh thái, một cái blockchain mà có thể mở rộng được, mà vẫn giữ nguyên được cái an ninh, vẫn giữ nguyên được performance, tức là cái hiệu suất, được không ạ? Lại thân thiện với người dùng. Và nếu các bạn không để ý thì đây là những cái vấn đề cực kỳ cố hữu của blockchain. Ethereum phát triển lên, Ethereum bị nghẽn mạng, Ethereum bị đắt, đúng không ạ? Không thân thiện với người dùng. Ứng dụng blockchain cần phí, không thân thiện với người dùng. Layer 2 không đảm bảo được cái sự phi tập trung cũng như là an toàn cho mạng lưới. Rồi layer 1 nếu mà thế hệ cũ, ví dụ như Bitcoin, thì không thể nào đảm nhận được những cái giao dịch lớn, ví dụ như là cái đợt mà ra những cái meme coin ở trên Bitcoin. Đó, thì NEAR định hướng là giải quyết tất cả để mang blockchain đến cho tất cả mọi người, được không ạ? Đó là cái sản phẩm và cái ý tưởng của NEAR. Chúng ta đang giải thích toàn bộ document của NEAR nhé. Và đây là ý tưởng các bạn nhé. Thực thi như nào chúng ta tiếp tục đến những phần sau, được không ạ? Câu hỏi là làm sharding của NEAR có khó không? Có khó. Mọi người nhé, có khó. Tại vì là nếu các bạn để ý thì NEAR cũng mất rất nhiều thời gian để onboard cái sharding của mình, chứ không phải là không. Được không ạ? Thế nhưng mà bảo là NEAR đã làm được chưa? Làm được rồi mọi người nhé. Và vì sao làm được? Bởi vì ý tưởng ngay ban đầu của NEAR là sharding. Còn với Ethereum thì không. Mọi người nhé. Còn của NEAR ban đầu đã làm sharding, vì vậy là này, mình sẽ nói cho các bạn một cái ý này và các bạn có thể là đi kiểm tra khắp các ông nào làm về công nghệ, tại vì mình đã research về công nghệ của NEAR trước đây rất là nhiều rồi. Được không ạ? Thì tất cả transaction của NEAR đều xác nhận là một transaction liên sát. Liên sát là gì? Là ông này ở sát này thì giao dịch với ông ở sát kia.
Thì cái shard này ấy, mình đã nói là giống một blockchain đúng không? Thì dẫn đến là ấy, sẽ có ứng dụng là được lưu ở cái shard 0, có ứng dụng là lưu ở shard 1. Vì vậy nếu bạn muốn giao dịch là hai cái ứng dụng này với nhau thì các bạn sẽ cần một cái giao dịch liên shard. Và đây là một trong những cái vấn đề mà Ethereum khó xử lý nhất. Khó xử lý nhất các bạn ạ. Tại vì là Ethereum hiện tại đang là một blockchain. Vì vậy là nếu mà muốn giao dịch của hai cái smart contract trên cùng một blockchain ấy, các bạn chỉ cần gửi thông tin sang nhau. Được không? Nhưng mà với việc mà đưa ra sharding như này thì tất cả dự án trên Ethereum phải đổi code. Bởi vì là sẽ gặp trường hợp như thế này, giao dịch giữa các cái shard với nhau rất khó. Tại vì là không có sẵn trong cái nền tảng của Ethereum, được không ạ? Nhưng với NEAR thì NEAR luôn luôn coi tất cả transaction ngay từ ban đầu, kể cả lúc chưa có sharding, là những cái giao dịch liên shard. Vì vậy là có một cái mọi người nhìn ở đây, mình zoom lên, là cái receipt. Cái receipt này chính là một cái tin nhắn để gửi giữa các shard này, được không ạ? Và khi mà transaction ở đây thực hiện thì sẽ gửi đến cái shard kia, cái receipt. Và receipt này sẽ thực hiện ở bên shard bên kia. Nhưng các bạn để ý cho mình là block trước gửi thì block sau mới thực hiện. Và vì vậy lúc nãy mình nói với các bạn á, không phải là 1 giây, vì mỗi cái trang này 1 giây. Nhưng nếu mà có một cái liên chuỗi như thế này, nó có thể là 2 giây, có thể là 3 giây, được không ạ? Thế nhưng mà đây là một trong những cái chứng minh cho mọi người thấy là ngay từ ban đầu thì những founder của NEAR đã quan tâm đến sharding và giải quyết vấn đề đấy, và đã giải quyết được rồi. Hiện tại đang có 4 shard nếu mọi người quan tâm. Ok, câu chuyện sharding mình đã giải quyết xong này. Khả năng của mở rộng với Octopus. Octopus là một ứng dụng được xây dựng trên NEAR các bạn nhé. Và lát nữa chúng ta sẽ nói đến Octopus sau. Nói qua thôi, nhưng mà để mọi người hiểu được là Octopus liên hệ như nào với NEAR. Shard có tốn thời gian để đồng bộ dữ liệu không thì đây mình đã giải quyết rồi nhé. Là thời gian để đồng bộ dữ liệu giữa các shard nó sẽ phụ thuộc vào cái việc là bao nhiêu giao dịch liên shard, được không ạ? Và đây là giao dịch bất đồng bộ nếu bạn nào học về code. Thì trong tương lai lát nữa chúng ta sẽ thấy là NEAR đang xử lý cái phần này nữa để giảm cả tốc độ này xuống nữa, được không ạ? BUS có nhược điểm gì? Cái tổng hợp giao diện để dùng nó như này này các bạn này. Như mình vừa nói ấy, thì dưới contract đúng không? Dưới contract của những cái mạng lưới bạn nhìn bên phải này, dưới contract thì Uniswap sẽ có một contract, mình cứ gọi là contract swap đi. Các bạn muốn giao dịch các bạn phải tương tác với contract đó đúng không? Nhưng mà các bạn tương tác qua đâu ạ? Qua một cái web, một cái trang web. Thì cái trang web đấy sẽ gửi thông tin về blockchain. Thì khi mà các bạn có cái BOS này thì các bạn hoàn toàn có thể là có phần code của cái phần gửi đấy, có phần code của tương tác với lại Uniswap các bạn nhé. Và các bạn có thể copy phần code đó, các bạn đưa vào trang web của mình. Vậy là các bạn nếu biết xây dựng trang web, các bạn có thể có ngay giao diện Uniswap, giao dịch trực tiếp với Uniswap ngay trên trang web của mình. Và để đảm bảo là an toàn thì tất cả cái code của trên BOS thì phải là open source hay là phải là code mở, được không ạ? Cho mọi người đều xem được. Rồi, và ở đây ấy, mình còn có thêm một cái nữa cho các bạn là các bạn đã biết đến account abstraction được GFI và một vài bên nhắc đến từ đầu năm, được không ạ? Đó. Thì Ethereum là bên đang tích cực nhất đẩy cái này, tại vì đây là một trong những cái tầm nhìn của Vitalik và đang xây dựng các bạn nhé, chưa xây dựng xong. Nhưng với NEAR, mình nói với bạn là tất cả các định hướng mà Ethereum đang làm, NEAR làm xong rồi. Tại vì sao? Ông NEAR này, cái account của nó ấy, sorry ở đây nó sẽ hơi bị liên quan đến kỹ thuật một tí. Thế nhưng mà account của ông NEAR này nó có một cái này, là mỗi một cái NEAR account thì đều là một cái program và là smart contract, các bạn thấy không? Bạn nào mà biết về account abstraction rồi thì account abstraction là một cái account dưới dạng smart contract, tức là lập trình được. Và lập trình được dẫn đến là những cái việc như là bạn có thể hoàn toàn là làm multisig, là cần nhiều người ký, rồi bạn làm được cái việc là trả phí hộ người dùng, bạn làm được những cái ví dụ như là hẹn giờ trước giao dịch, rồi nhiều thứ nữa, được không ạ? Ông NEAR ông xây luôn trong code rồi, ông NEAR xây luôn trong lõi rồi, không cần update EIP gì nữa, được không ạ? Và thứ hai là đây, tháng 3, mùng 3 tháng 11 2023, Ethereum vẫn đang update, đang sharding, được không ạ? Đang sharding này vẫn đang nằm trong roadmap của NEAR các bạn, của Ethereum, các bạn nhìn thấy là nằm trong phần Ethereum roadmap. Và Ethereum đang rất khó khăn trong cái việc này, và mình nói với bạn, kể cả Vitalik đã xác nhận rồi, việc mà đưa sharding lên Ethereum sẽ là rất khó khăn, được không ạ? Rồi, những bạn nào mà quan tâm đến cái sharding này của Ethereum, các bạn có thể lên trang web của GFI. Sorry mình không có đường link ở đây, thì có giải thích về cái phần là một vài những cái sharding này thì sẽ như thế nào, được không ạ? Rồi, đó, thì để các bạn nhìn thấy là về cái ý tưởng. Và NEAR thực ra không phải là đối thủ đâu nhá,
không phải đối thủ của Ethereum đâu nhá, tại vì Aurora là layer 2 của Ethereum. Aurora là một sản phẩm của NIA, được không ạ? NIA có cầu trực tiếp sang Ethereum luôn. Rồi NIA và Ethereum cũng chơi với nhau khá thân khi mà NIA có mặt ở khá nhiều những sự kiện của Ethereum và ngược lại, được không? Nhá, các bạn đừng có suy nghĩ bị sai nhá. Đó, nhưng mà NIA đi trước Ethereum về công nghệ, mình xác nhận cái điều này, tự tin luôn. Và không cần phải là mình xác nhận bằng mồm mà ở đây, các bạn nhìn thấy rồi nhá. Rồi, chúng ta nói đến một cái phần nữa liên quan đến đầu tư và kinh doanh nhiều hơn này. Là ông NIA này, ok, với những cái ý tưởng, với những cái sản phẩm như vậy thì ông NIA này có tiềm năng ra sao? Thì NIA là một layer 1. Là một layer 1 tức là thị phần giống hết Ethereum, giống hết Binance Smart Chain, được không ạ? Giống hết tất cả các layer 1 khác. Bitcoin mình không tính là layer 1 nhé, tại vì Bitcoin nó không có ứng dụng gì trên nó cả, được không? Rồi thì các bạn có thể nhìn thấy là market cap của toàn bộ thị trường đang là 1.300 tỷ. Thì market cap của layer 1 là 1.040, nhưng nếu trừ đi market cap của Bitcoin thì còn khoảng là đâu đấy khoảng 300. Khoảng 300 mấy các bạn nhé. Thì trong đấy có hơn 200 là của Ethereum rồi. Đấy. Thì chúng ta nhìn thấy là một cái layer 1 nó có thể là đạt được đến bao nhiêu của toàn bộ thị trường. Thì chúng ta không có con số đo cụ thể, nhưng các bạn hãy suy nghĩ thế này cho mình. Là tất cả blockchain chạy được, crypto chạy được thì cần blockchain, được không? Và blockchain thì phải bắt nguồn từ layer 1, kể cả layer 2 bây giờ đều có layer 1, được không ạ? Thế nên là những cái này sẽ là những cái đầu tiên phát triển cùng với toàn bộ blockchain và toàn bộ thị trường. Khi mà blockchain được đón nhận nhiều hơn, nguồn tiền vào nhiều hơn thì những dự án này là những dự án hưởng lợi đầu tiên. Các bạn nhé. Được không ạ? Rồi, định giá 1.000 tỷ này các bạn nhìn có thể lớn, nhưng nếu các bạn để ý là blockchain hiện tại đang đi vào tất cả những real world asset, đang đi vào cả những cái thị trường truyền thống, đang đi vào cả sản phẩm tài chính mới là DeFi, được không ạ? Và rất nhiều những ứng dụng đang được đưa vào, lại thậm chí lại là một cái tài sản là của Bitcoin, là một cái tài sản để tích lũy. Thì 1.000 tỷ này là ít các bạn nhé. Để mình nói các bạn dễ hiểu thì riêng Nvidia đúng không ta? Đúng rồi. Riêng Nvidia, định giá của Nvidia đã trên thị trường của mình rồi. Định giá khi mà Nvidia trên 1.000 tỷ, được không ạ? Trên các layer 1 rồi. Đó. Để các bạn thấy nhá. Thì NIA nằm ở đâu trong cái đống này thì các bạn phải kéo xuống một tí. NIA nằm ở đâu đấy top 10 mấy theo mình nhớ ở đây. Top 41 toàn thị trường mà top 10 mấy thì nhiều bạn nói cái câu chuyện này là ông NIA này 1 tỷ mấy rồi, khó tăng trưởng lắm. Nhưng mà nếu các bạn nhìn thấy Ethereum, các bạn nhìn thấy các bên khác thì NIA vẫn còn dư địa rất nhiều. Nhưng mà để các bạn XX 100, 1.000 lần thì nó còn phải là thời gian, nó còn phải là cơ hội, nó còn phải là nhiều thứ, được không ạ? Và NIA hiện tại chỉ đang chiếm khoảng một số rất ít phần trăm của toàn bộ thị trường thôi. Vì sao chúng ta sẽ giải thích trong các phần sau. Công ty, không gọi công ty được, chúng ta gọi là cái đội ngũ phát triển dự án đi, đúng không? Thì đang có bao nhiêu người? Thì với NIA đang có 148 người theo LinkedIn các bạn nhé. Chúng ta cứ lấy LinkedIn cho nó tương đối đi, không cần phải đi quá sâu làm gì, được không ạ? Và thứ hai, NIA Foundation thì có 107. Thì NIA Foundation là một cái tổ chức nhằm cái việc là phát triển hệ sinh thái của NIA, nhưng là một tổ chức của cộng đồng các bạn nhé. Cái tổ chức phi lợi nhuận của cộng đồng. Còn NIA Protocol thì sẽ gồm nhiều cái phần nữa các bạn nhé. Tí nữa chúng ta sẽ xem là hệ sinh thái của NIA có gồm những cái gì, được không ạ? Đấy, thì tổng chúng ta cứ coi như khoảng 150 người đi, bằng một cái công ty cỡ chung ở ngoài thị trường truyền thống, được không ạ? Và founder của NIA có ai thì chúng ta chỉ quan tâm đến 2 người này giúp mình, và có một người nữa thì chúng ta sẽ nói. Thì đầu tiên là founder thì sẽ gồm 2 người, một là Ilya. Bạn nào đã đến NIA Park rồi, các bạn đã nhìn thấy ông Ilya ngoài đời rồi, nói chuyện rồi càng tốt, được không ạ? Thì Ilya xuất thân như thế nào? Là software engineering, software engineer, được không ạ? Được từ khoảng 2008. Sau đấy thì làm cho Google Research với cái chức vụ là Engineering Manager, là quản lý kỹ sư đấy. Chả biết gì cái tiếng Việt là gì các bạn ạ. Được không ạ? Là đến 2017 thì ra mở NIA. Tức là ông này là một lập trình viên có hạng luôn. Được không? Được không ạ? Và ông này tốt nghiệp từ một cái trường đại học, thì theo mình nhớ, để mình check lại một cái, tại vì cái trường này nó hơi lạ, mình phải search trước rồi. Sorry, mình không lưu lại cái đấy rồi. Nhưng mà đây là một trường đại học, theo mình nhớ ở đâu đấy là Ukraine hay sao á. Được không ạ? Đây là một trường rất là bình thường thôi, được không? Nhưng mà làm việc thì đã làm việc lập trình rất là lâu rồi. Tiếp theo là ông Alex này, với chức vụ cũng là co-founder, nhưng có thời gian làm CTO, có thời gian làm CEO, hai người thay nhau nhiều thứ. Đó, tí nữa chúng ta nói cái phần này sau. Thì cũng là một software developer
từ rất sớm 2009, được không ạ? Và sau đấy thì làm ở MemSQL, thì ai làm về dữ liệu sẽ biết công ty này, làm 5 năm và đã từng có thời điểm là 3 năm làm giám đốc engineering, giống ông kia, giống ông Ilya. Và sau đấy 2017 cũng bỏ ra làm co-founder của Nia, hai ông gặp nhau, được không ạ? Nhưng có cái gì đặc biệt ở những cái người này thì thứ nhất, Ilya, các bạn nghe kỹ cho mình này, Ilya là người đặt nền móng cho AI. Cái này không phải để các bạn FOMO, cái này để các bạn xác minh cho mình thông tin. Và mình xác minh cho các bạn bằng cả paper luôn, để đỡ cãi nhau các bạn nhé. Có người, mình đã thấy những cái cộng đồng, có những cái bạn ở trong Việt Nam nói là Nia đi đú chen theo AI, thế nên là khi AI bùng nổ thì mới nói đến cái chuyện AI, được không ạ? Nhưng để mình cho các bạn xem này, đây là một cái paper được 95.000 lượt trích dẫn. Paper là một cái bài nghiên cứu khoa học, các bạn cứ nghĩ như vậy nhá. Được 95.000 lượt trích dẫn, được không ạ? Và tác giả của cái này là ai? Ilya Polosukhin các bạn nhá. Polosukhin, sorry. Mình không biết là đọc có đúng không, được không ạ? Và cái này là một cái paper đặt nền móng cho các cái mô hình AI hiện nay. Và nó còn trước rất nhiều so với ChatGPT các bạn nhé. Cái này là đặt nền móng cho cái AI để làm nền móng cho những cái mô hình như ChatGPT, để các bạn biết được là nó đã từ rất lâu và nó có ảnh hưởng như thế nào. Và Ilya thực sự là đã tham gia rất nhiều những cái sự kiện liên quan đến AI. Nếu các bạn đã có theo dõi một vài sự kiện thì đã có được đưa tin. Và Ilya là một người rất được kính trọng ở trong cái thị trường AI. Đó. Ở thị trường cũng không đúng, nhưng mà trong cái giới nghiên cứu liên quan đến AI đi nhé. Người còn lại là Alex, đúng không? Alexander, đúng không? Thì mình lấy các bạn ở đây trích dẫn này, là trước khi sang Nia làm co-founder thì Alexander đã làm việc ở OpenAI là một Research Engineering Consultant, là tư vấn đi, được không? Tự nhiên không nghĩ ra cái tên, không nghĩ ra cái tiếng đấy, khi thoảng nó cứ bị nhảy như thế. Sorry các bạn nhá, phải nghĩ nhiều thứ một lúc á. Rồi. Đó. Thì là tư vấn cho cái bên research, cho cái bên bộ phận research của OpenAI. Mà các bạn cũng biết rồi là OpenAI thì ra được là ChatGPT, được không ạ? Đó. Thì hai cái ông này, một cái thông tin insight cho các bạn này, cái này thì không biết là chắc là sẽ có nhiều người không biết, được không ạ? Thì hai cái co-founder này lúc đầu định làm một công ty AI, được không? Sau đấy thì sau khi thảo luận với nhau làm dự án thì thấy là blockchain thì cần phải xây dựng trước, thế nên là chuyển hướng sang blockchain và chúng ta có Nia bây giờ nhé. Và hai người này thì các bạn đều thấy rồi, kinh nghiệm làm việc nhiều, đã từng làm lên đến manager. Vì vậy đấy là lý do tại sao mà công nghệ của Nia mạnh như vậy, là có một cái tầm nhìn xa như vậy các bạn nhé, tầm nhìn rất xa các bạn nhá. Đó. Và các bạn, bất cứ ai bây giờ nói với các bạn là Nia đi đú chen AI thì làm ơn chỉ cho người ta cái đoạn này của cái live, hoặc các bạn có thể nói luôn, được không ạ? Hai ông này không phải là dạng thứ vừa trong AI các bạn nhé. Đó, để các bạn thấy được không ạ? Không phải là siêu cho Nia nhá, mình chỉ đang nói là cái sự kiện đấy thôi, và hai ông này làm được cái gì thôi, được không ạ? Một người thứ ba mà mình nghĩ là các bạn bây giờ đang khá là quan tâm là ông này, CEO mới của Nia Foundation. Thì hôm trước các bạn bảo là đến cả CEO của Nia còn nghỉ, thế nên là Nia sắp chết rồi. Đấy, rất nhiều bạn có đọc được cái tin đấy không ạ? Anh em mà đọc được cái tin đấy thì xem cái phần này cho mình, được không? Thứ nhất là ông này không phải là mới vào Nia, ông này đã vào Nia từ rất lâu rồi, từ 2022. Trước đấy thì ông này còn làm ở Outlier Venture, còn làm ở Chaircraft Management và Investment, được không ạ? Rồi thì ông ấy làm về cái phần gì? Ông ấy làm là Head of Legal, là cái trưởng bộ phận pháp lý. Rồi. Và bây giờ thì lúc sang Nia thì làm là giám đốc, mình vẫn không nhớ ra cái tên đây, cái từ đấy, là giám đốc về mặt tư vấn đấy, được không? Đó. Và ông đã ở đấy rất lâu. Cái việc mà đổi cái CEO này thì mình chưa kịp giải thích cho các bạn, thì ngày hôm nay mình có một thông tin insight là Ilya đã quay trở lại làm CEO rồi, được không? Ilya là cái ông này đã quay trở lại làm CEO rồi, và ông kia xuống làm trợ lý và COO. Đó. Thì thông tin mới thôi, thì chúng ta sẽ update với nhau về Nia Park, Nia Con vào đầu tuần sau các bạn nhé. Thế nhưng mà hai người này là hai người quan trọng nhất này. Những người khác là những người đang đi theo cái định hướng của hai người này.
cho toàn bộ thị trường, được không? Thế nên là có một cái thời điểm ấy là hai ông này ông cứ thay nhau làm CEO ấy, là tại vì như thế. Là tại vì là khi các bạn thuần dev rồi thì bạn sang làm CEO vẫn có thể làm được thôi. Nha, mình nói các bạn là vẫn có thể làm được, bởi vì là khi người ta làm đến manager rồi này thì người ta có thể làm được, thế nhưng người ta làm chưa đủ tốt, người ta cảm thấy như vậy. Thế nên người ta sẽ lui lại phía sau. Đó. Thì đấy là một trong những cái lý do mà hai ông này đã có thời điểm là làm CEO sau đó rút về. Thì cái việc mà luân chuyển như vậy ở trong NIA ấy là chuyện không hiếm các bạn nhé. Và đấy cũng giải thích trong một cái lý do là tại sao cái con đường phát triển của NIA ấy nó lại dài hơn các dự án khác rất là nhiều. Dài ở đâu ạ? Dài ở cái việc là ông bắt đầu đi xây, ông lại không xây liên quan cái gì đến DeFi, đến dòng tiền, mà ông lại đi xây gì ạ? Human Readable Account, đúng không? Ông lại đi xây cái gì ạ? Access Key, toàn là từ ngữ gì đây? Đấy. Rồi là lúc nãy chúng ta xem ở đây là sharding, đúng không ạ? Làm một cái sharding mất rất nhiều thời gian nhưng lại xây đầu tiên. Đấy. Thì vì sao? Là vì ông này ông hiểu vấn đề của dev, vấn đề của công nghệ, vấn đề của sản phẩm. Nhưng để quản trị và những cái bước khác thì cần phải có sự hỗ trợ. Và sự hỗ trợ đấy thì hiện tại đã có những cái người khác lên rồi nhé các bạn nhé. Những năm qua nó phát triển rất là nhiều, không phải là không. Thì chúng ta lại đến với cái mục như bình thường. Vậy là toàn bộ cái nội tại của team đã xong, sản phẩm có, nhân vật có. Rồi, tiếp theo chúng ta đến định hướng và phát triển này. Nó liên quan, cái lúc đầu chúng ta thấy là đấy là những cái gì sơ khai, những cái ý tưởng, những cái tiềm năng, được không ạ? Còn bây giờ chúng ta đi xác nhận là cái tiềm năng đấy, được không? Ta đi xem là ok, đến bây giờ ông đang làm như nào, ông chuẩn bị làm cái gì tiếp, ông đã làm đến đâu, được không ạ? Nhá. Thì đầu tiên là cái mục đích của NIA thì được ghi rõ hơn ở trong white paper. Trong đấy NIA nói này là cái mục đích là cho phép những cái người lập trình viên và những cái doanh nhân có thể dễ dàng và ổn định xây dựng xây dựng những cái ứng dụng mà có cái độ an ninh cao với những cái tài sản có giá trị như là tiền, hoặc là định danh, khi mà vẫn có thể là có đủ những cái hiệu suất và đủ để cho những người dùng có thể sử dụng. Là như nào? Mình đọc thôi, mình giải thích cho các bạn nhé. Các bạn yên tâm, luôn luôn có giải thích nhé. Thì NIA định hướng là muốn làm sao đấy để thân thiện với cả developer, cả doanh nhân và cả người dùng. Các bạn nhé, usable enough for consumer mà, cả người dùng. Và những cái mà NIA hướng tới không chỉ là tiền, không chỉ là money, mà là high value asset như là money hoặc identity, tức là nó ngoài tiền ra nó còn có cả thông tin. Các bạn nhé. Và các bạn hãy để ý cho mình một keyword cũng sẽ xuất hiện rất là nhiều là NIA đang tạo ra một cái cloud chạy bằng cộng đồng mà đủ mạnh để có thể là đưa những cái tương lai của Open Web. Open Web là một keyword mà NIA dùng rất nhiều và mình sẽ giải thích ngay sau đây. Open Web là gì? Thì ở đây, đối với NIA thì cái giai đoạn sơ khai đầu tiên là Open Money, là khả năng tiếp cận được với tiền điện tử, tiền mã hóa. Đây, anyone access to digital money, được không ạ? Nó sẽ là Bitcoin, nó sẽ là cái đồng coin, đồng token, được không ạ? Chúng ta đến tiếp là Open Finance. Hơn cái Open Money là gì? Là bạn được lập trình trên cái money đấy để các bạn có những cái sản phẩm tài chính, một thị trường tài chính mở, tức là ai cũng tham gia được, gọi là Open Finance. Và bây giờ đến Open Web thì giống như cái này, cũng có thể lập trình được, ai cũng tham gia được và không bị censor, là không bị cấm đoán gì đi. Đấy, cho nó dễ hiểu nhé. Và nhìn lại chúng ta lại thấy high value data. Thì NIA đang hướng tới là không chỉ DeFi mà đang hướng tới cái này, là một cái hệ thống web phi tập trung gọi là Open Web, vì muốn tránh cái keyword web 3, web 2 các thứ cho nó đỡ bị ảnh hưởng, đúng không ạ? Theo mình nghĩ là như vậy nhé. Open Web, được chưa các bạn? Chúng ta thấy được cái định hướng của NIA nhé. Cái định hướng này các bạn sẽ thấy là định hướng của NIA khác hẳn những bên khác. Những bên khác là hướng gì ạ? Định hướng là giải quyết vấn đề của blockchain, phục vụ cho blockchain, mở rộng được blockchain. Thì đây là định hướng cho các đối tượng và vào đây để hướng tới cho consumer. Các bạn nhé, đây là một điểm rất là quan trọng để chúng ta nhìn thấy được là định hướng của NIA. Rất là quan trọng để nhìn thấy định hướng của NIA, được không ạ? Rồi, ngoài ra thì có một sản phẩm khác của NIA là BOS.
thì cũng có định hướng riêng chứ không phải là không. Thì BOS thì định hướng là trở thành một cái operating system, thì chúng ta cứ gọi là một cái hệ thống hoạt động đi, tại vì thật ra nó gọi là hệ điều hành nó cũng không đúng lắm, nó cũng chưa đúng lắm, tùy cách bạn nghĩ, được không ạ? Là một cái hệ thống hoạt động thì để cho tất cả mọi người này có thể là tự do với cái open web, được không ạ? Và vẫn có được cái sự decentralized, vẫn có được sự an ninh, vẫn dễ sử dụng, vẫn dễ lập trình, được không ạ? Ai cũng có thể vào được và hoàn toàn là minh bạch các bạn nhé. Các bạn nhìn thấy là bất cứ sản phẩm nào của NIA cũng hướng đến như vậy ạ, hướng đến developer, hướng đến người dùng, hướng đến everyone. Luôn luôn nhắc đi nhắc lại cái keyword đấy các bạn nhé. Và xóa bỏ cái việc phức tạp của web 3, khiến cho developer tiếp tục này có thể được xây dựng trên bất cứ một cái chain nào, không phải là trên NIA mà là trên bất cứ một cái chain nào, khi vẫn có thể dễ dàng đưa những cái ứng dụng đến cho user, được không ạ? Bằng một cái định danh gì đấy, không cần without any crypto. Các bạn nhìn thấy không? Các bạn nhìn thấy cái định hướng của NIA không? Thứ nhất là rất là quan tâm đến developer, được không ạ? Vì sao? Vì hai ông founder mình thấy là người hiểu developer nhất, được không ạ? Là người hiểu, là người lập trình viên nhất, được không ạ? Thứ hai là luôn luôn quan tâm đến người dùng, luôn luôn quan tâm đến everyone, luôn luôn quan tâm đến secure và decentralized. Thì các bạn nhìn thấy là cái định hướng rất khác so với các bên khác. Các bên khác là gì? Tôi muốn scale lên, tôi muốn là giúp cho Ethereum scale, tôi muốn là thu hút được dòng tiền, rồi là làm các thứ về xây dựng hệ thống DeFi rồi các kiểu. Ông này làm một hướng hoàn toàn khác, được không ạ? US mình đã giải thích BOS là cái gì rồi nhá, các bạn nào chưa xem có thể quay lại nhá. Và một cái từ này mình thật ra mình không muốn bôi đen lắm, nhưng thôi rồi, thì để các bạn dễ hiểu hơn thì là sẽ là một nền tảng open source thay thế cho cả Google, Apple, Amazon, Facebook, Microsoft, được không ạ? Và vẫn đảm bảo được secure, transparent, accessible, tức là an ninh, minh bạch, dễ dàng để truy cập và vẫn bảo vệ môi trường. Định hướng của NIA đến đây ta nhìn thấy được rồi, là NIA đang hướng tới là open web đấy chứ không chỉ là một cái blockchain layer 1, layer 2 cung cấp thanh khoản hay gì đó, được không ạ? Định hướng rất là dài. Tuy nhiên nói đi phải nói lại cho mình, ok, trước khi sang cái roadmap, nói đi phải nói lại cho mình là cái định hướng này để thấy được là ông NIA này, ông ấy tập trung vào 3 đối tượng. Một là developer, hai là doanh nghiệp và ba là người dùng. Và tất cả để hướng tới là đưa blockchain đến với mọi người, đảm bảo decentralized, transparent, secure thì đều là blockchain cả, được không ạ? Nhá, đều là blockchain cả. Thì mục đích của NIA là đưa blockchain ra mass adoption với tất cả mọi người. Mục đích của NIA, được không ạ? Tức là không chỉ phục vụ cho những cái người dùng trong blockchain mà phục vụ cho cả bên ngoài. Ok. Tuy nhiên nó cũng sẽ dẫn đến một cái việc ấy, là bạn không thể tập trung quá nhiều thứ một lúc, được không? Nếu bạn là một bên mà chuyên cho DeFi nhảy vào ngay. Một bên chuyên cho game nhảy vào ngay. Nhưng bạn bảo là bạn là một bên cho tất cả mọi người thì ai là người nhảy vào? Được không ạ? Được không ạ? Đó. Bạn chưa tập trung vào một đối tượng nào mà, được không? Đó. Thì ai là người nhảy vào? Thì đấy cũng là một cái lý do mà theo mình thấy là cái quãng đường này nó đang là một cái mục tiêu rất là dài hạn. Còn trong ngắn hạn thì sao? Đấy, trong ngắn hạn thì sao? Thì chúng ta đi sang tiếp là cái roadmap hiện tại. Pagoda là một cái bộ phận của NIA liên quan trong hệ sinh thái của NIA để phát triển về công nghệ của NIA. Thì roadmap các bạn nhìn, đây là một điểm đặc biệt, mà đấy là lý do vì sao mà mình lần hôm trước mình nói là mình thích thằng NIA. Mình nói thật luôn là mình thích thằng NIA. Vì là như mình đã nói từ đầu rồi, cái vấn đề của blockchain ấy liên quan đến trải nghiệm người dùng. Không cần nói đâu xa các bạn nhé, chỉ cần đúng một cái việc thôi mà đến bây giờ thì NIA đang có khả năng là làm được rồi. Và account session cũng nhằm khả năng này, là các bạn phải đi mua token các bạn mới dùng được sản phẩm, đúng không ạ? Trừ khi các bạn là người dùng DeFi. Còn nếu không, các bạn đi mua token để các bạn làm gì? Để các bạn đi quét một cái mã để lưu cái điểm thành viên ở ngoài đường, các bạn có làm được không? Các bạn có tự nhiên các bạn ok đến đây mình sẽ hướng dẫn cho các bạn là mua NIA ở trên Binance. Trước khi mua NIA Binance thì các bạn đến OTC của GFI, được không ạ? Xong rồi các bạn nạp lên, các bạn đợi vài phút, xong các bạn đi mua xong các bạn chuyển về ví xong rồi các bạn cầm ví đấy ra, các bạn quét là được, ok nhé. Làm gì có chuyện đấy các bạn, đúng không ạ? Làm gì có cái chuyện là chúng ta đi sử dụng blockchain cứ bảo là công nghệ kinh lắm, cứ bảo là thay đổi người ra kinh lắm, đúng không ạ?
Nhưng mà đi sử dụng thì tôi phải mất thêm 1.000 bước nữa. Được không? Trải nghiệm người dùng đấy các bạn. Được không ạ? Rồi bắt đầu đi tạo ví. Các bạn nhớ phải lưu 12 cái passphrase ra ngoài nhé. Mất là mất luôn. Được không ạ? Không có khả năng recover. Trong khi là tôi dùng tài khoản ngân hàng, mất tôi gọi lên ngân hàng. Thì như thế có được không ạ? Rõ ràng là nó rất là an ninh, an toàn đi. Nhưng mà nó lại không phải là những cái thứ mà chúng ta hướng đến khi chúng ta sử dụng. Ông Nia này có 2 roadmap song song luôn. Một roadmap là trải nghiệm người dùng và một roadmap là cập nhật công nghệ. Được không? Vẫn cập nhật công nghệ các bạn nhé. Rồi, trải nghiệm người dùng ở đây thì có rất nhiều thứ nên mình sẽ không nói hết được đâu. Thế nhưng mà mình zoom lên để cho các bạn thấy này. Đầu tiên là cái Smooth User Onboarding này thì nó là cái để tất cả người dùng iPhone có thể là sử dụng Nia mà không cần phải đăng ký. Tức là mỗi ông iPhone là một cái ví Nia nên chúng ta gọi vui là như vậy. Được không? Thứ hai là Meta Transaction thì là trả phí bằng file add hoặc là stablecoin. Giải quyết được chưa? Các bạn có 50.000 trong tài khoản, các bạn có thể là trả tiền cho Nia, các bạn không cần phải mua Nia. Các bạn nhé. Rồi, tiếp theo là Synchronous Smart Contract, cái này là để giảm thời gian xử lý giao dịch. Các bạn nhé, giảm thời gian xử lý giao dịch. Thì những cái này nó liên quan đến công nghệ mình sẽ không nhắc đến. Rồi, tiếp theo là đến các bạn nếu hỏi sharding của Nia đã hoàn thiện chưa thì theo mình nói là chưa. Bởi vì sharding của Nia là đã chạy rồi. Nhưng Nia vẫn đang định hướng đến một cái bước cuối cùng là Dynamic Resharding. Thì tức là thay vì là luôn luôn có 4 shard chạy, luôn luôn có 1.000 shard chạy, thì lúc đấy là các shard sẽ có khả năng tự co kéo. Bạn nào đã làm trong cloud, bạn nào đã đi setup hệ thống các bạn biết rồi. Như thế sẽ đảm bảo được thứ nhất là tốc độ của hệ thống, thứ hai là cái thông lượng giao dịch các bạn nhé. Thì đó là cái bước cuối cùng của sharding. Còn cái phase 2 của sharding này là chuyển lên thành 100 shard, 100 shard, bây giờ đang có 4 shard các bạn nhé. Đấy. Rồi, mình tóm tắt như vậy cho các bạn đỡ phải đọc cái phần dưới này. Cho nó nhanh, cho nó dễ. Và cuối cùng, trong cái phần roadmap cuối cùng nhé, là cái roadmap này không phải là cứ đưa ra là sẽ thực hiện hoàn toàn, mà bên Nia có những cái trang ví dụ như là Nia.org đưa hẳn lên đây để giải thích cho mọi người cái roadmap. Tại sao tôi lại làm cái này, tại sao tôi lại làm cái kia. Trong đấy nó có cái phần là tôi ưu tiên cái nào và không làm cái nào. Thì ở đây chúng ta thấy sự thay đổi roadmap về cái việc account extension, là cái việc mà đưa account ra nhiều mạng lưới. Ở đây chúng ta tạm thời thì nó chưa có quá nhiều ảnh hưởng, thế nên là mình đã giải thích ở trước một xíu rồi, tí nữa chúng ta sẽ nói lại, được không ạ? Và phase 2 chuyển sang năm sau. Đấy thì các bạn có thể là thấy được là cái cách xây dựng roadmap, cái cách phát triển và cái cách đưa thông tin của Nia qua cái phần roadmap này, chúng ta nhìn thấy là như thế nào, được không? Đó. Thì đấy là toàn bộ cái phần roadmap của Nia trong thời gian sắp tới. Có những cái đã làm hoàn thành rồi, có những cái chưa các bạn nhé. Nhưng mà Nia đang tập trung vào hai thứ mà chúng ta nhìn thấy là tất cả những cái mà Nia đang làm thực sự là nó có lý do. Sharding để tăng thông lượng, được không ạ? Rồi chúng ta có sharding này là để đảm bảo hoạt động hệ thống, được không ạ? Và một thông tin nữa là Nia chưa bao giờ bị downtime, tức là chưa bao giờ bị shutdown mạng lưới các bạn nhé, chưa bao giờ. Tập trung vào hai mảng. Người ta nói luôn mà, người ta tập trung vào hai mảng, người ta tách luôn hai mảng ra mà, được không ạ? Có những cái đã đăng rồi, mấy cái này đăng rồi này, được không ạ? Mấy cái ở đầu năm 2024 chắc chắn là chưa đăng. Đó. Thì các bạn có thể update với trên cộng đồng của GFI để có thể dễ hơn các bạn nhé, dễ hơn là ở đây. Rồi, trong roadmap của Nia chưa nhắc đến ba cái phần này nên bây giờ mình sẽ nhắc này. Lúc nãy mình bảo là mình để qua để lại đó. Thì một là BOS, mình đã giải thích rồi nhá, về BOS nhá. Thì mục đích của thằng BOS này ngoài cái việc là decentralized frontend ra thì nó sẽ dễ dàng đưa được cái người dùng web 2 lên đây. Vì sao? Vì thứ nhất là doanh nghiệp web 2 sử dụng cái BOS này có thể chỉ cần copy một phát xong. Copy cái phần công nghệ cần là xong, được không ạ? Có thể là đưa frontend lên là xong. Thì web 2 dễ sử dụng hơn, web 3 cũng dễ sử dụng hơn. Được không? Thì cái phần BOS này theo mình thấy là một cái giải pháp các bạn đi tìm đi, chưa ông nào làm. Decentralized frontend chưa ông nào làm được như là Nia. Được không ạ? Và Nia không chỉ phát triển cho một mình Nia mà cái này đưa cho tất cả mọi người. Và có thể là cái BOS này được xây dựng trở thành là một cái nền tảng Decentralized frontend cho tất cả các bên. Thật ra Decentralized frontend nó không chỉ dừng lại là chỉ là một cái frontend các bạn nhé, mà nó còn là rất nhiều những thứ khác mình phải giải thích ở dưới rồi, không giải thích lại nữa. Được không ạ? Nia đang phát triển thêm một cái nữa mà đi cùng với cái Decentralized frontend đấy, đấy chính là Identity Operating System. Đại khái là gì thì mình có ghi ở đây cho nó dễ. Digital Identity Layer các bạn nhé, là định danh trên web 3. Và không chỉ một mình Nia làm mà có cả là
Gnosis này, Aleph Zero này và cái ông này Fractal ID các bạn nhé. Thì ông Nia mình có bôi đen ở đây là sẽ sử dụng IDOS dành cho cái việc là xây dựng những sản phẩm thương mại cũng như là decentralize, tức là phi tập trung hóa cái định danh điện tử, cái dịch vụ định danh điện tử, ví dụ như là trong social media. Rồi, thì cái này là gì? Cái này các bạn có thể hiểu đơn giản giúp mình thôi. Một tài khoản đăng nhập được nhiều mạng lưới blockchain thì chúng ta đã có một frontend dùng được cho nhiều blockchain, một tài khoản đăng nhập được cho nhiều blockchain, thì có phải là cái câu chuyện cross chain đến bây giờ nó dễ dàng hơn rất nhiều không ạ? Mấy ông không dùng Nia vẫn có thể dùng Nia. Đấy, thế mới hay. Ông Nia không cần phải đi làm lắp ở trên ông nào hết, mà ông Nia cung cấp dịch vụ cho các ông khác nhá. Chúng ta đang nói đến tiềm năng, chứ chúng ta thực tế như thế nào thì hiện tại theo thông tin mình có ở đây thì wait trong phần sau, sorry. Thế nhưng mà có Polygon và có Mental đã sử dụng rồi bạn nhé. Và cái này thì mới ra mắt vào quý 1 năm nay thôi. Và một cái điều nữa, các bạn có để ý là hai ông này cực kỳ giỏi AI, ông bảo ông xây công ty AI, nhưng tại sao chưa có không? Bởi vì là mấy ông này đang nói về cái này ở NearCon 2023. Và chúng ta đang chuẩn bị có Open Web kết hợp với AI, một cái xu hướng mà rất nhiều các bên đang làm, và những bên này có lợi thế. Founder của Nia có lợi thế, được không ạ? Đây là 3 sản phẩm key trong tương lai, và kia là roadmap của hệ thống. Ok này, thì đây là tất cả những cái sản phẩm các bạn cần lưu ý trong tương lai của Nia nhé. Và thật ra là ông Nia là lúc nào ông chả cứ update, và được cái ấy, là cứ mà đến cái deadline đấy update có thử nghiệm xong đưa lên mạng lưới mượt mà, chưa bao giờ bị lỗi các bạn nhé. Thì Nia thực sự là mạnh ở cái phần đó, và có những cái sản phẩm như vậy để hướng tới cái việc là open web như Nia nói, được chưa? Rồi, đến đây là rất là dễ hiểu về cái phần định hướng này rồi, mình mong là vậy. Bạn nào chưa hiểu gì thì cứ nhắn vào đây. Web 3 hay open web định hình ra sao, hay chỉ là thuật ngữ? Ủa, đúng rồi, chúng ta đã nói về open web rồi đấy ạ. Là một nơi tự do cho wait, mình đưa lại cái open web cho bạn xem. Thì open web hướng tới là bên trên của open finance, tức là gì? Tập trung vào value data. Không chỉ tập trung vào tiền nữa, tập trung value data. Và theo như các bạn nhìn thấy Nia đang xử lý rồi, thì đây sẽ là một cái nền tảng phi tập trung hoàn toàn cho web. Bình thường một cái web bình thường ấy thì nó sẽ chỉ là web trên web 2 thôi. Là một cái giao diện trong web 2 và có cái gốc là ở blockchain để giao dịch các bạn nhé, như mình vừa giải thích về Uni rồi, đúng không ạ? Thì bây giờ tất cả đều decentralized, tức là cái web này hoàn toàn bị được phi tập trung, không ông nào cầm cả, hoàn toàn phi tập trung các bạn nhé, được không ạ? Code cũng mở luôn. Đấy, thì đấy là open web mà theo định hướng của Nia, được không ạ? Và định hướng là đưa cho người dùng. Ok, vậy chúng ta thấy roadmap như vậy rồi, rất là kinh khủng như vậy rồi. Vậy thì ông Nia này có tiền mà làm không? Vẫn là câu hỏi chúng ta vẫn phải hỏi thường ngày nhé các bạn nhé. Ông Nia có tiền mà làm không? Hoặc nếu không có tiền thì ông có nguồn thu mà làm không? Luôn luôn hỏi thế cho mình ạ. Được không ạ? Cái dự án nào mà mình chẳng làm cái việc này, là đi xem ông gọi vốn bao nhiêu, ông ấy có nguồn thu không? Được không ạ? Thì chúng ta tiếp tục với thằng Nia này xem sao. Thì Nia là một dự án mà gọi được rất nhiều vốn. Gọi được rất nhiều vốn. Các bạn nhìn ở đây, đầu tiên mình đi theo trình tự thời gian đi. 2019 gọi 12 triệu. Trong đấy có một vài investor thôi, mình không đọc ở đây, Coinbase này rồi các thứ này nọ kia. Tại vì có cả A16Z, có cả các kiểu. Thế nên là thật ra là Nia có rất nhiều những cái quỹ vào rồi, mình đọc hết thì các bạn cũng chưa có một cái định hình về quỹ. Rất nhiều quỹ lớn các bạn nhé, như vậy cho nó dễ hiểu. Ví dụ như ở đây có Tiger đâu ấy nhỉ? Tiger Global này cũng là một tổ chức cực kỳ lớn. Rồi Hash này, có cả FTX. Các bạn nào cũng có một câu hỏi ngày xưa ấy là FTX có ảnh hưởng không? Thật ra FTX cầm rất ít token của Nia, các bạn đừng lo nhé. Rồi, đấy thì chúng ta có là từ 2019 có 12 triệu, được không ạ? Rồi tiếp theo 2020 có 21 triệu. Đến 2022 có 150 triệu. Và tháng 2 các bạn nhé. Và tháng 1. Và tháng 4 2022 có 350 triệu. Các bạn cứ nghe đã, tí mình tổng hợp sau. Tí mình tổng hợp sau các bạn dễ hiểu hơn, tại vì có nhiều thông tin quá. Ngoài ra Nia cũng bán CoinList với 3 mức giá là 0.4, 0.34, 0.29. Tùy theo thời gian bạn lock, được không ạ? Rồi Nia cũng có những cái private ở trong này ghi nhận thì khoảng, có những cái thì không nói này, có những cái nói là khoảng 8 triệu này, 660.000 này, 2 triệu này, 18 triệu này, 810.000 này, 2 triệu 8 này. Thì những cái con số này nó bị nhiều quá, mình có tổng hợp cho các bạn một cái bảng và mình sẽ bật mí cho các bạn một điều. Đây. Hình cắt các bạn để ý một tí nhá. Rồi, một cái bảng.
Cái bảng này thì đầu tiên là mình giải thích đã, đúng không? Là tổng hợp của Preseed, Seed, Private, trong đấy nó có cả những cái thông tin từ trong hệ sinh thái của NIA, có cả thông tin từ CoinList, giống như chúng ta vừa xem có 2 trang liền tổng hợp, và có cả thông tin Insight các bạn nhé. Có cả thông tin Insight. Rồi, đầu tiên chúng ta thấy là cái giá thấp nhất của chúng ta là 0,03 và 0,05, tuy nhiên là số lượng không nhiều. Được không ạ? Số lượng không nhiều so với cái bên khác thôi. Chứ không phải là ấy, chứ không phải là số lượng không nhiều so với thị trường đâu. Được không ạ? Thì đây là 2 cái vòng ở đằng trước đó theo những thông tin mà NIA có trong document của NIA. Vòng private chúng ta cũng có từng này. Nó khoảng 8 triệu và 0,3 chúng ta vừa xem lúc nãy rồi, với cái giá 0,12, 0,15. Các cái vòng gọi vốn CoinList ở dưới này 0,29 như mình vừa đọc rồi, một vài những cái vòng strategy như chúng ta đọc cũng đã tổng hợp vào đây. Thì khoảng đâu đấy là 18 triệu, 2 triệu, 0,66 triệu thì cũng ở quanh quanh mức giá là 0,1 đến 0,2, 0,3. Được không ạ? Cái giá thấp nhất ở trên này thôi, còn quanh quanh mức này đều là 0,1 đến 0,4 hết. Được không? Và cuối cùng là có 2 round funding, là một cái là 150 triệu. Cái chỗ này giá là 2,96 đô. Giá này tại sao mà mình confirm được? Thì đây là giá mà GFI đã có một đợt đầu tư. GFI đầu tư vào trong NIA là backer. Các bạn nào theo dõi GFI từ lâu đã nhìn thấy là có hình ảnh GFI là backer được chưa? Bạn nào đã biết GFI là backer của NIA thì cho số 1 ạ. Backer không có nghĩa là bọn mình sẽ đi siêu NIA các bạn nhé. Rồi. Tiếp theo là cái vòng 4 đô 350M. Cái vòng này thông tin không có chính thức nhưng đã được thông báo qua cái đợt mà FTX phá sản. FTX đã vào vòng này. Được không? Ngoài ra GFI còn vào trong một cái đợt nữa là cái vòng 21 triệu. Đó. Thì GFI đầu tư 2 vòng. Và nếu bạn nhìn đây thì biết rồi. Quỹ cũng đu đỉnh như thường. Thậm chí là ông mua to nhất là ông đu đỉnh nhiều nhất. Được không ạ? Thế nên là mà các bạn bảo là các bạn mua vào đây để cho GFI với mọi người về bờ, không có đâu. Bởi vì là token thì nhiều khi còn đang lóc. Được không ạ? Đẩy hàng lên có khi toàn là mua cá nhân. Nó thế cho nhanh. Thế nên là mình đưa cái này ra để thứ nhất là để public cho mọi người, mình đã hỏi qua ảnh hưởng rồi. Được không ạ? Và thứ hai là để cho mọi người biết là tí nữa sẽ có một vài cái nữa là tại sao GFI làm việc với NIA. Tại vì GFI đầu tư vào là backer cũng như là đối tác, nhưng đối tác về cái gì tí nữa chúng ta sẽ có cái phần nói qua cái phần đó. Được không ạ? GFI đầu tư sớm là có một vòng từ cái đoạn 2.21.6 này mọi người nhá. Xong sau đấy là có thêm một vòng nữa đầu tư thêm. Các bạn lúc nãy có một bạn hỏi là NIA bây giờ có bao nhiêu tiền như nào đây? NIA thì vẫn có một cái là trên trang chủ của NIA luôn có một cái là Foundation Transparent Report. Thì hiện tại mình mới lấy được quý 2 thôi, mình không lấy được quý 3, được không ạ? Thế nhưng mà nó cũng khá là gần. Đó thì chúng ta sẽ xem này. NIA. Câu hỏi cho NIA có tiền không ấy? Thì mình nghĩ là không có nhiều dự án có nhiều tiền như NIA. Mà cái này trong một cái video về NIA mà cái đợt mà mình làm video ngắn thì mình đã nói rồi. NIA bây giờ đang có khoảng gần 1 tỷ đô. Trong đấy là 350 đô, 349 đô đi là tiền mặt ở ngân hàng Thụy Sĩ các bạn nhá. Ngân hàng Thụy Sĩ, tiền mặt. Cái giờ này dự án nào vỗ ngực bảo với mình là có từng này tiền mặt thì nói cho mình với. Được không ạ? Downtrend thế này bao nhiêu người bảo có từng này tiền mặt nói cho mình với. Được chưa? Rồi một vài những khoản nhỏ khác tạm thời bỏ qua. 350 này nằm ở trong là token NIA các bạn nhá. Các bạn nhá. Một vài những cái khoản là investment rồi là đi gửi vay các thứ này nọ kia bỏ qua. Trong khi đó NIA Treasury đang cầm 315 triệu NIA. Ủa? 315 triệu đô là NIA đấy. Đúng không nhỉ? Hãy confirm mình với 315 triệu NIA đô như này mà. 315 triệu NIA các bạn nhá. Fiat Treasury là 349, trong đấy thì có stablecoin chỉ 0,8%. Một cái phần bé tí không biết là bao nhiêu nữa, còn đâu là hoàn toàn là USD các bạn nhá. Gọi tới 800 triệu đấy. Đấy các bạn thấy là có 1 tỷ, cái 800 triệu đấy thật ra là nó chia thành nhiều phần, trong đấy là có quỹ cho hệ sinh thái là NIA rót sang các bạn nhé. Và trong đấy có phần gọi vốn là 500 này. Được không ạ? Được không ạ? Mà bạn nào đã xem cái video của mình năm ngoái ấy, thì chỗ đấy mình cũng có phần nhầm đấy, là 500 triệu gọi được và 300 triệu cho hệ sinh thái. 300 triệu từ đâu cái gì á? Thì nó phải đọc lại. Nhưng mà đại khái là trong ví đang có 1 tỷ. Được không? Trong ví đang có 1 tỷ. 1 tỷ đô. Thì chúng ta có ở đây là NIA thực sự không thu một đồng nào, không thu một đồng nào, không thu một đồng nào.
Thì cái này sẽ đặt một câu hỏi cho các bạn. Và cũng là một cái câu trả lời cho bạn nào vừa bảo validator vẫn đang bị lỗ ấy. Thực ra đâu có lỗ nhỉ? Proof of stake mà. Nhưng mà thôi được rồi. Đấy. Thì 30% của phí gas chảy vào smart contract. 70%, sao cái này nó cứ hiện lên thế nhỉ? 70% được burn là hết rồi. Ông Nia ông không thu cái gì hết. 30% vào smart contract, 70% burn. Nia không thu. Mà Nia sẽ có cơ chế là min burn giống render. Ai đã xem render tuần trước rồi, chúng ta tí đi phân tích, được không ạ? Nhá các bạn nhá. Thế nhưng các bạn hãy nhớ cho mình, smart contract ở đây chính là công ty, là những người lập trình viên, là những công ty mà chạy dự án trên này luôn luôn có 30% doanh thu, không cần phải tự đi mà đi lừa người dùng, tăng cái phí slippage các thứ đi làm gì, được không? Tiếp tục phần tiếp theo này là tình hình hoạt động của Nia và mấy cái đối tác như bạn nào vừa hỏi nhé. Mấy cái đối tác, được không ạ? Đối tác nhiều hơn thì sẽ phần đằng sau, nhưng mà đây là tình hình hoạt động của Nia. Tức là chúng ta có roadmap rồi, chúng ta có tài chính rồi, về ok hiện tại là với cái roadmap đấy ông Nia đang hoạt động như nào. Trả lời rất nhiều câu hỏi của các bạn này là ông Nia chẳng thấy làm gì này. Đây, một thông số mình không biết là các bạn có theo dõi Nia đủ sâu để các bạn theo dõi cái thông số này không này. Daily active address, được không? Số lượng địa chỉ ví trong vòng 24 giờ hoạt động on-chain. Thì ông Nia đang đứng thứ 2 chỉ sau BNB Chain. Mà các bạn biết là BNB Chain thì lại được sử dụng bởi Binance. Các bạn nhé, giao dịch ở trên Binance nhiều giao dịch nạp rút qua BNB. Còn Nia thì không có. Nhưng mà Nia bỏ xa tất cả những cái màu ở dưới. Các bạn nhìn thấy màu tím, màu xanh, màu vàng. Đâu. Màu tím, màu xanh, màu đỏ. Đấy, hai màu xanh khác nhau. Không biết gọi tên thì mình cứ gọi là màu xanh, được không ạ? Thì cái ông màu xanh ở dưới là Solana ấy là có 200.000 thôi. Ông xui là 364.000, được không ạ? Arbitrum với Optimism bảo là to lắm, 133.000 thôi. Nhưng ông Nia thì chạy một đường ngang rất là dài. Và tổng cái khoảng này đều ở trung bình khoảng 800.000 daily active address, là những cái ví hoạt động hàng ngày. Được chưa? Con số này mình nghĩ là không nhiều người biết đâu ạ. Và sau khi đi những cái con số này xong, chúng ta sẽ xem là ông Nia rốt cuộc ông ấy đang làm cái gì, được không? Thì giữ ở đây rất là lâu rồi các bạn nhé. Ông Binance thì là luôn luôn ở đây rồi. Thì ông Nia tiệm cận đến ông Binance rồi đây này. Có thời điểm là bằng nhau đây này. Đấy, có thời điểm là chênh nhau có tầm vài chục ngàn thôi đây này. Được không ạ? Daily transaction thì nó đã không được nhiều bằng. Cái này sẽ giải thích cho câu chuyện là DeFi rất kém. DeFi mới là nơi có nhiều transaction, được không? Nhưng mà cũng chỉ đứng sau có 3 ông, 4 ông thôi. Đứng sau ông Solana về transaction, đứng sau ông Sui, đứng sau ông BNB, được không ạ? Đứng sau ông gì màu xanh ra trời kia nữa, Arbitrum, đúng không? Đâu, không phải. Ethereum. Ủa, cũng không phải. Khó nhìn quá. Mà đằng sau mấy ông, các bạn nhìn ở đây nhá. Sorry mình không zoom lên được, bởi zoom lên nó cứ bị tự scale lại, được không ạ? Nhưng mà các bạn nhìn thấy là TVL ở bet. Đúng như các bạn nói. Dex volume thì trên được mỗi ông Upstox. Ông Upstox thì vứt đi rồi. Được không ạ? Mấy cái dưới không cần xem nhá. Chỉ số. Vậy là chúng ta nhìn thấy là ủa, ông Nia ông đang làm cái gì mà ông xây nhiều active address cực kỳ. Ông cũng có daily transaction cũng thuộc dạng khá, nhưng mà lại không phải là DeFi. Không phải là DeFi. Vậy thì cái hoạt động đến từ đâu thì mình sẽ đến với các bạn là thứ nhất là Cosmo AI với dự án là Kai Now. Bạn nào mà thắc mắc thì cái dự án này là một trong cái dự án liên quan đến cái việc là royalty và sao nhỉ? Tức là bạn tích điểm khi mua sắm ở bên Singapore, được không ạ? Dự án này theo mình nhớ, wait. Chỗ này có thông tin người dùng không? Lát nữa đi. Ủa, nhưng mình có để thông tin người dùng ở đây mà. Ok, thôi được rồi. Mình cứ biết cái dự án này đã nhé, bạn nhé. Kết hợp với Nia vào tháng 9, thông báo vào tháng 9 được không? 13 tháng 9, hơi khó nhìn nhé các bạn nhé. Sorry, vuốt lên vuốt xuống hơi khó nhìn. Đây, mình cài cái đánh dấu này. Được rồi, mình đọc cho các bạn đỡ phải đọc nhé. 13 tháng 9. Tiếp theo, Sweatcoin. Sweatcoin nhiều bạn biết rồi. Từ năm ngoái rồi. Và 12 tháng 4. Thì những cái này tại sao mình lại đưa ra? Chính là những thứ đang mang lại cho các bạn nhìn thấy là cái chỉ số ở kia. Các bạn nhìn nhá. Daily transaction đúng không? Tháng 9 đây.
dựng một cái cột cao ngút trời về daily transaction, giao dịch hàng ngày, được không ạ? Ông kia vào tháng 4 năm ngoái chứ gì. Đây, tháng 4 năm ngoái là cái đợt mà trước cái đợt mà bắt đầu bùng nhùng lên đây. Được không ạ? Kéo rất nhiều transaction cho NIA đây, được không? Thì Sweatcoin có 7 triệu user và có hơn 800.000 on-chain. Và ông này các bạn cũng đã gặp rồi nếu các bạn đến NIA Park, cũng ở bên sân khấu bên Builder Stage tên là Oleg, được không ạ? Mình cũng gặp ngoài đời rồi. Trông rất là giản dị, cũng không giản dị, cũng gọi là trông rất là bình thường, được không? Đấy. Thế nhưng mà có một cái dự án đã từng lên top 1 của Apple Store, được chưa? Của các store. Và tương tự như thế, để mình xem nào, mình đang lưu cái hình như là lỡ tắt đi rồi, tiếc thật. Là mình cũng đi tìm bài về cái Kai Trinh kia ấy. Thì cái Kai Trinh kia là một trong những cái app top đầu và cũng có thời gian ở top 1 của store của Singapore rồi. Các bạn nhé. Mang lại người dùng này, các bạn nhìn cho mình xong mình đưa các thông số tiếp này. Là thứ nhất, giải quyết được những việc sau này. Khi các bạn nhìn cái chart này, thứ nhất là stress test. Tức là test xem là ông Nia có thực sự ông làm được nhiều giao dịch như vậy không. Thì đến 3 triệu giao dịch vẫn dùng được trên giây nhá. Trong thời điểm này nhá, trong ngày, sorry. Được không ạ? Thời điểm này cũng vậy, mà trong ngày em đấy có 3 triệu, gấp rất nhiều lần những cái ngày khác ấy. Như cái này với Solana bạn nào đã dùng rồi là sập. Là mình không nói là với số lượng mà mình nói là trong một ngày đột nhiên có cái này á. Cái thời điểm mà Solana vẫn còn ở trong thời kỳ uptrend á, là rất nhiều lần sập. Là vì sao? Là vì số lượng người vào một thời gian quá nhiều. Được không ạ? Nhưng tất cả những cái thời điểm này đều stress test, tức là đã test cái khả năng chịu tải của mạng lưới, không sập tí nào, chưa bao giờ downtime. Các bạn nhé. Tiếp, số lượng người dùng sau khi có những cái dự án này tăng lên rõ rệt. Lúc Sweatcoin thì có thể là nó sẽ cũng không tăng quá nhiều nhưng tăng được lượng user. Nhưng daily transaction sau khi có Kai Trinh này, lúc dựng cột này thì giữ nguyên ở mức cao. Và đây là một trong những lý do mà tại sao số lượng active user nó lại nhiều như vậy. Tiếp theo là một vài những thông số nữa, mình đi nhanh để chúng ta đến phần đầu tư. Các bạn đợi lâu lắm rồi đúng không? Rồi chúng ta đến này, daily active user hàng ngày, rồi number of transaction đây đều có sự tăng trưởng các bạn nhé, đều có sự tăng trưởng. Và đây các bạn đặt câu hỏi là tại sao không có transaction, tại sao lúc cái chart transaction ấy của cái thằng Sweatcoin nó không cao như vậy sau khi xuất hiện ấy, là bởi vì là có thể là thằng Sweatcoin nó không ưu tiên transaction hàng ngày giống như thằng Kai Trinh, được không ạ? Thế nên là thằng Sweatcoin nó chỉ là active user thôi các bạn nhé. Active user tăng lên đột biến các bạn nhé. Rồi thì các bạn sẽ đặt câu hỏi là tại sao mình lại đưa các bạn những cái này, những cái thông tin này. Thì đưa xong mình sẽ giải thích, được không ạ? Unique account tăng liên tục. Thì tất nhiên là sẽ có những cái dự án bạn vẫn thấy có hướng tăng này thôi, đúng không ạ? Và đây là cái chart lũy kế thì nó sẽ tích lũy dần lên. Thế nhưng mà tăng theo một cái đường khá là nhanh. Và các bạn đều nhìn thấy rồi, các cái chỉ số khác về người dùng đều tăng, người dùng các bạn nhé. Ok. Thì mình sẽ cho các bạn một cái chart cuối cùng để các bạn biết được là ông Nia này ông đang như nào này. Thì đây là một cái chart so sánh Nia, Arbitrum, Optimism. Đúng là ba cái ông mình đang quan tâm bây giờ chưa? Hai ông cực hot và một ông thì nó thuộc dạng gọi là cũng hot nhưng mà hot theo hướng ngược lại, là có người ghét có người thích. Đấy, là nó gọi là tranh luận đấy. Là hot bằng scandal đấy. Mình không hiểu tại sao ông Nia lại có scandal. Scandal không tăng giá thì còn được, scandal gọi là siêu thì mình cũng không hiểu. Thì đây là cái phần trăm của loại user. Thì màu tím này là những user mà dùng hàng ngày, màu xanh này là user dùng một lần rồi nghỉ, được không ạ? Ông Nia đang có tỷ lệ này gấp nhiều lần những ông khác như Arbitrum, Optimism. Câu hỏi là vì sao? Thì hai ông này đang chạy incentive DeFi, chạy incentive, thế nên là người ta ở lại dùng. Các bạn đã phân tích ở trong Arbitrum và Optimism rồi, được không ạ? Thế nhưng mà hết incentive thì nó có được sự sụt giảm ngay, tức là khả năng giữ chân người dùng kém. Trong những ngày incentive của Arbitrum và Optimism tăng rất cao, sau đó thì bị tụt xuống. Thì tương tự cũng như Nia, nhưng mà Nia thì dù lụp xuống, kéo xuống ít hơn, được không ạ? Giải thích ở cái chart dưới rồi nhá. Cuối cùng là một cái thông số nữa ở đây, là số lượng người dùng ở lại của Nia thì với Kai Trinh nó gần như là 100%. Với tất cả dự án trên Nia nó chỉ được khoảng là 48% thôi. Còn với Sweatcoin là 76%. Thì chúng ta bỏ qua những dự án khác trên Nia, bởi vì dự án khác trên Nia các bạn nhìn rồi. Làm gì có dự án nào mà nó đủ tốt, đúng không ạ? DeFi thì chưa có gì. Mình cứ nói trước là chưa có gì trước khi mình sang cái phần tiếp theo cho nó nhanh.
đúng không? Có một vài cái nho nhỏ thôi. Đó, một vài những cái dự án thì không có quá nhiều use case, không quá nhiều user. Thế nhưng mà hai cái dự án này, hai dự án trọng điểm mang lại đến cái số lượng top 2 về giao dịch thì số lượng người dùng ở lại rất cao. Thì đến đây chúng ta mới trả lời được này. Rồi, có thể là không có nhiều người comment cái phần này tại vì là mọi người đang nghĩ, tại vì mọi người chưa có thực sự là sâu phần này, mọi người có thể xem lại video nhé. Thì đến đây chúng ta trả lời được rõ ràng một việc là cái định hướng ông Nia đến đâu, cho dù chúng ta không phải ở trong Nia Foundation. Đấy là ông Nia đang túm những cái ông này vào này. Ông này là top 1 ở trong web 2. Có thể là không phải top 1 của all time, nhưng top 1 của trong thời điểm có người dùng toàn trăm triệu, chục triệu. Được không ạ? Chục triệu người dùng, 100.000 người dùng. Vào đây sử dụng blockchain của Nia mà người ta không biết là sử dụng blockchain các bạn nhé. Và có đúng với định hướng của Nia không? Là blockchain for everyone. Cung cấp sản phẩm cho những ông web 2. Và thông số này là thông số thật các bạn ạ. Nhá. Nhiều trang đưa thì mình nghĩ là không có cái chuyện là giả ở đây đâu. Được không ạ? Và thực sự tạo được giao dịch, tạo được người dùng. Và các bạn mới đặt câu hỏi là thế rốt cuộc là ông Nia làm cái gì? Đây, ông làm cái việc này nhé. Đưa những cái ông như thế này vào hệ sinh thái của Nia và thực sự use case luôn các bạn nhé, thực sự. Rồi, và tí nữa xem là cái việc chạy sang truyền thống này nó tốt hay nó không tốt hay nó như nào nhá. Rồi cuối cùng là chúng ta hay nói đến cộng đồng, thì cộng đồng của Nia cũng là một trong cộng đồng được rất nhiều người quan tâm, 1,8 triệu follower, lớn gần như gấp đôi của Arbitrum, gấp nhiều lần của Optimism, một trong những dự án đang hot hiện nay. Thì đây cũng là một cái để cho chúng ta thấy được là sự quan tâm với Nia. Tuy nhiên, cộng đồng không quá active, cái này mình xác nhận. Tức là những cái cộng đồng về Telegram rồi là Discord thì có, nhưng mà Telegram rồi là một vài những cộng đồng mà giống như những cái dự án khác thì không có nhiều. Thì lý do đây, ông này em đang đi làm với doanh nghiệp cơ mà, được không ạ? Các bạn chả phải là bảo ông ấy kém marketing là gì, các bạn chả phải bảo là ông ấy kém DeFi là gì. Thế có cái gì mà lên để mà nói hàng ngày bây giờ, tại vì đã đang đi làm những cái việc như này tích hợp các kiểu như này, được không? Rồi, tạo giá trị cho như nào? Các bạn đã đến với cái phần cuối cùng rồi đúng không ạ? Chúng ta đi cái phần này nha, xác nhận cho mình này là định hướng và phát triển như thế nào cho web 2, confirm luôn. Và một insight cho các bạn, đấy cũng là những thứ mình cảm nhận được sau khi mình nói chuyện với team của Nia ở Nia APAC. Đấy, thứ mình cảm nhận được nhé. Nhưng chúng ta có con số để khẳng định chứ không phải cảm nhận các bạn nhé. Ok, và cộng đồng có một cái cộng đồng khá là đông. Thế nhưng mà active hay không thì các bạn tự cảm nhận. Với mình thì ở Việt Nam thì khá là active, nhưng mà theo hướng là không tích cực cho lắm. Ở nước ngoài thì kém active hơn, kém active hơn, mà nó tập trung ở một vài những cái thị trường nhất định, được không ạ? Ok, rồi phần này lại là một phần nhiều thông tin, các bạn hít thở một cái, vote cho mình cái là cái phát triển của ông Nia nhá. Hôm nay hơi dài, mình nói lại hôm nay hơi dài, thế nhưng mà đây sẽ là một cái để các bạn nắm cực kỳ kỹ về ông Nia này cho mình, để tránh ra ngoài cứ nghe ông này chửi ông kia chửi, các bạn đang cầm các bạn lo, các bạn chưa cầm thì các bạn lại đi chửi hùa, hoặc là các bạn lại thế này thế nọ thế kia, xong các bạn cũng nhìn thấy ông GFI là toàn đi siêu, sorry không siêu các bạn nhá. Rồi mình đã đọc về user ảo đây, mình hỏi các bạn một câu chuyện này, tí nữa các bạn đọc ở đây này, là mỗi một user muốn mở cái tài khoản đấy ra ấy là mất tiền các bạn ạ, được không? Mất tiền là không rút ra được luôn á, một tài khoản là mất 0,1 Nia. Thế các bạn làm 800.000 active user, mà tí nữa mình cho các bạn xem là có những cái chỉ số là có bao nhiêu gọi là những cái user khác nhau ở đây rồi ấy. Các bạn nhân lên số tiền em tự nhiên đi làm cái việc đấy để làm gì đã, được không? Mà trong này là tên user nó lại nằm ở smart contract, check được luôn các bạn nhá, nằm ở trên Explorer check được luôn, được không ạ? Mà chúng ta lại thấy là cái sự tham gia của hai cái doanh nghiệp lớn, người ta đưa vào trong app của người ta một cách là native, là có tài khoản bên đó là sẽ auto có tài khoản bên Nia, tức là tự động sang dùng blockchain của Nia mà người khác không cần biết, thế tội gì, đúng không? Chúng ta nhân với cái số lượng này, số lượng thực sự của web 3 on-chain Nia nó còn kém rất nhiều so với khách hàng thực sự của người ta ấy chứ. Chúng ta tiếp tục này, cái này là chúng ta quan trọng cho đầu tư này. Vậy thì có nên đầu tư ông Nia không? Định hướng của ông Nia tốt rồi, được không ạ? Nhưng mà cái định hướng đấy ảnh hưởng gì với cái đồng Nia, ảnh hưởng gì với hệ sinh thái của Nia, và có nên đầu tư ông Nia không? Đó, thì cái đấy, cái việc đầu tư hay không là do các bạn, nhưng mình đưa những thông tin liên quan đến đầu tư. Thứ nhất, muốn đầu tư vào ông nào thì xem economic, tokenomic, luôn luôn như mọi khi chúng ta vẫn làm, được không ạ? Token ở đâu ra? Đó, token nó có healthy hay không? Mấy ông này có bán token đi không? Hay là token trong tay ai, được không ạ? Rồi, nhá, từng việc một. Rồi đầu tiên là cái đồng token là đồng Nia, không nói làm gì rồi.
có tác dụng để staking, để stake, có tác dụng để minh chứng cho cái việc là chúng ta cung cấp dịch vụ, không phải dịch vụ mà cung cấp cho cái việc là bảo vệ cho decentralized infrastructure, được không? Nhá, là cái này là cái chúng ta nhận được khi chúng ta staking. NEAR được nhận bằng staking. Phần NEAR này từ đâu ra lát nữa chúng ta sẽ đọc, được chưa? Chúng ta đang đọc đây là use case trước. Thì NEAR nhận được cho staking. Thì bạn nào mà đang giữ NEAR, mình xin phép quảng cáo mấy giây là GFI cũng có validator của NEAR. Mà validator của NEAR không phải là cứ thích là validator đâu, mà validator của NEAR là phải có nhiều điều kiện thì mới mở được không ạ? Thì nếu bạn nào quan tâm đến việc staking thì có thể là staking vào trong cái validator của GFI, nhờ admin thì đưa hộ cái thông tin đấy lên với. Cộng với là mọi người xong thì mọi người hãy theo dõi bên cộng đồng của GFI để join vào nhóm cộng đồng thông tin của NEAR nhé. Cộng đồng thông tin, tức là bên mình sẽ có những cái thông tin update cho mọi người về NEAR, một cái channel thôi, hỗ trợ mọi người. Cái đấy là nằm ở trong cái việc là mình hỗ trợ là backer, được không ạ? Là những ai đang có, mình không bảo là các bạn phải đi mua để cho vào nhá, không phải là đi mua để cho vào nhá. Ai đang có muốn stake có thể stake vào cái validator của GFI. Thì làm sao để stake vào thì nhờ admin, được không ạ? Đấy, quảng cáo 2 phút nhá. Đầu tiên, các bạn, ngày xưa mình đã từng trả lời câu này một lần rồi này, trong một cái video rồi này, là cái lạm phát của NEAR, mình nhắc lại một lần nữa, lạm phát của NEAR tối đa là 5%, 5%, 5%. Ông nào cứ bảo là 10%, 10 mấy phần trăm cao quá. Không nhá, 5% là tối đa. Được không ạ? Cái việc mà các bạn stake các bạn được nhiều hơn 5% là bởi vì số lượng stake đấy chưa đạt max. Thì số lượng 5% hàng năm này được chia ra nó lớn hơn số lượng 5% của cái phần stake. Được không? Nha, lạm phát hàng năm 5%. Cái phần lạm phát này thì sẽ có 90% là đưa cho validator. Cái phần này giống phần emission các bạn nhé, giống phần emission của render, là lạm phát ra thì đưa cho validator gần như là lương cứng. Được không ạ? Rồi ngoài ra còn có 10% còn lại thì đi vào treasury, nhưng mà cái thông tin ở đâu mình chưa bôi được. Thôi được rồi, thông tin là như vậy cho đỡ mất thời gian các bạn nhé, hôm nay còn rất nhiều, được không ạ? Thì ở đây có một cái bảng. Cái bảng này để cho các bạn biết được là lạm phát này nó có healthy hay không. Thì chúng ta hãy xem là cái lạm phát này luôn luôn giữ nguyên. Nhưng lúc nãy chúng ta nhớ không ạ? 70% phí giao dịch được burn, dẫn đến là giao dịch càng nhiều, hay đúng hơn là phí giao dịch càng nhiều thì sẽ dẫn đến là càng giảm phát, được không ạ? Càng giảm lạm phát và dẫn đến là giảm phát. Và cái mốc chúng ta nhìn thấy ở đây là 1 tỷ 500 giao dịch, 1 tỷ 500 triệu giao dịch. Nghe có đáng sợ không? Đáng sợ cực. Bởi vì là 1 tỷ giao dịch bao giờ mới được. Nhưng các bạn để ý cho mình là giao dịch này, theo mình thấy là NEAR đang tính là giao dịch sao ta nhỉ? Giao dịch của contract, tức là gửi thông tin contract. Có hai loại tính giao dịch này. Một là bất cứ hành động gì của contract thì đều được tính là một giao dịch. Còn ông NEAR ông làm việc khác. Ví dụ một giao dịch của bạn là phải gửi từ chuỗi này sang chuỗi kia, swap từ đồng này sang đồng kia rồi mới đến đồng kia nữa. Thì tất cả cái cụm đấy NEAR tính là một giao dịch. Được không? Nhưng mà cái giao dịch này 1 tỷ năm này nó là giao dịch của chi tiết từng cái một. Ví dụ từng bước đấy là một giao dịch chứ không phải là toàn bộ cái tổng thể này. Mong các bạn là dễ hiểu nhá. Thì đến cái mức này, đến cái mức là 1 tỷ 500 này, và với cái phí hàng ngày là khoảng 150.000 thì chúng ta sẽ có giảm phát. Các bạn nhé, 150.000 NEAR. Được không ạ? Và con số đây nó sẽ nhỏ hơn cái con số này cực kỳ nhiều. Thì mình lấy cho bạn một cái ví dụ luôn. Các bạn lại bảo là không tin, 1 tỷ thì bao giờ mới đến? Ở đây chúng ta đang thấy là daily gas fee của NEAR hàng ngày đang là 2 triệu, được không ạ? Điểm cao nhất ở đây theo mình nhớ là 3 triệu hay sao ý, thôi kệ nó. 3 triệu rưỡi vừa nhìn thấy xong, được không ạ? 2 triệu 3 trung bình, mức trung bình kể từ khi có cai trinh, được không ạ? Đang có hướng tăng lên. Thì các bạn nhìn cho mình. Ủa? 2.000 các bạn nhá, 2.000. Cứ xạo. Thì 2.000 nó là gấp đôi cái mức này, tức là đồng nghĩa với việc là
NIA đang có khoảng 20 triệu giao dịch hay sao? Đúng không ạ? Các bạn đồng ý cho mình không ạ? 2.000 phí hàng ngày, chỗ này đang là 1.000 đúng không? Nó chả phải gấp đôi cái chỗ này, tức là nó tương đương với 20 triệu hay sao, đúng không ạ? Và nó đang là lạm phát từng này phần trăm, đúng không ạ? Nhưng mà khi mà mình nhìn sang giao dịch transaction nhá, 1 triệu. Cao nhất chỗ này là 3 triệu này hay sao ấy? Không nhớ. 1 triệu các bạn ạ, đúng cái chỗ mình vừa xem, khoảng 1,5 triệu. Thế các bạn có thấy không? Mình nói đúng không ạ? Mình nói đúng với cái đoạn mà tách giao dịch không ạ? Đáng lẽ là 20 triệu nhưng thực ra chỉ có hơn 1 triệu không ạ? 5% các bạn nhé. Đấy, bây giờ nó đang ở mức là 20 triệu rồi nếu theo cái bảng này. Thế nên đừng có nhìn cái số 1,5 tỷ mà hãi các bạn nhé, làm được. Tất nhiên là bao giờ làm đến bao giờ mới được, thì nó chính là con đường mà NIA đang đi đấy ạ. Đúng không? Chúng ta nhìn thấy là cái con đường vừa qua nó rút ngắn lại rất nhiều khi mà có 2 ông vào, thế có 200 ông vào thì sao? Được không ạ? Ok. Rồi, transaction fee là đương nhiên rồi. Được không ạ? Giống như bên ETH cứ dùng là phải trả tiền, không cần phải nói chuyện này nhá. Mình đi cho nó nhanh nhá. Rồi, bên này có một cái việc nữa. Để ý cho mình, storage. Bình thường cái storage này ở Ethereum tức là bạn lưu bất cứ cái gì lên on-chain bạn phải trả phí luôn. Được không ạ? Nhưng với ông NIA thì là ông NIA sẽ giữ NIA của bạn. Các bạn phải giữ NIA vào, lock NIA vào để các bạn được quyền là các bạn lưu trữ ở trên này. Lock thôi các bạn nhá. Thì giá đây. Được không ạ? 10 mê các bạn đã mất 1.000 NIA rồi. 10 mê mất 1.000 NIA rồi. Được không ạ? Mình lại có các bạn ở đây là riêng ông Aurora là lưu 7 GB rồi. 1 GB là mất 100.000. Tức là ông Aurora này ông đang cầm đến 700.000 là bỏ ra khỏi lưu thông. Vì sao? Là nếu muốn rút cái chỗ đấy ra thì các bạn phải xóa dữ liệu đi. Được không ạ? Thì trừ khi ông Aurora ông phá sản ông nghỉ, ông xóa hết dữ liệu người dùng thì mới được. Được không? Còn ông nào mà đang hoạt động, càng nhiều ông hoạt động ở trên NIA, không cần biết có trả phí hay không, cứ lưu lại thông tin là tôi mất tiền. Các bạn nhá, là mất tiền. Để cho một cái nữa mình check thử cho các bạn xem. À thôi sorry, cái này không có đường link, bấm sang lâu lắm. Nhưng với ông Aurora đủ hiểu. Chúng ta có thêm một cái nữa để giảm phát các bạn nhé. Storage. Lưu trữ là phải lock, Lock là nghỉ giao dịch luôn. 10% sang Treasury nhá các bạn nhé. Còn reward là 90% của 5% lạm phát, 5% lạm phát. Nhắc lại, ông ấy không tự nhiên in từ không khí ra. À quên, không tự nhiên lấy từ nền tảng nào ra mà lấy từ chính lạm phát mà đã được thông báo trước, được không ạ? Chúng ta bỏ qua cái này đi. Rồi. Và ngoài ra được dùng để vote các bạn nhé. Dùng để vote. Vote cho những cái việc gì trở thành validator. Thì đây, mình có một cái thông số là nếu bạn muốn trở thành validator của NIA thì các bạn sẽ cần từng này tiền này. NIA là một hệ thống hoạt động khá là nhiều bởi DAO và kể cả quỹ. Có rất nhiều quỹ được kiểm soát bởi DAO các bạn nhé. Cái này thì DAO nó hơi sâu nên mình không nói. Nhưng DAO được cái là các cộng đồng của NIA thì biết rất rõ về NIA nếu tham gia ở trên NIA Forum. Được không ạ? Chúng ta có Treasury cho nó biết rồi, không nói làm gì. Chúng ta có contract reward là 30% của transaction fee, đã nói rồi nhá các bạn nhá. Và cái account name option này bỏ đi. Rồi, hết rồi. Được không ạ? Đấy là toàn bộ những cái thứ mà sẽ gây giảm phát và lạm phát của NIA. Các cái phí giao dịch cần có, được không ạ? Chúng ta nhìn qua. Các bạn nhìn qua, nhắc lại này. Dự án làm sản phẩm ra nhiều người dùng thì được thu 30% phí của người dùng đấy. 70% phí burn là gì? Là gần như là đưa cái số tiền đấy chia cho cộng đồng đấy ạ. Burn đi thì là gì? Giảm cung đúng không? Đúng không ạ? Có thể dẫn đến giảm phát các bạn nhé. Được chưa? 5% lạm phát hàng năm giữ nguyên để dùng để trả lương. Dẫn đến là trả lời cho câu hỏi của bạn là tại sao các bạn chạy bị lỗ, là bởi vì là các bạn có càng nhiều validator chạy thì con số sẽ càng giảm, nhưng giảm đến cuối cùng chỉ được 5% là tối thiểu các bạn nhá. Để những bạn nào mà có ý định làm validator thì có thể tính toán được cái nguồn thu của mình. Rồi, cho đến allocation. Cái allocation này là một cái phân bổ token nó khá là hiện đại. Thế nên các bạn sẽ vẫn thấy là những cái phần backer hiện đại là sao? Hôm trước render với link là cái chưa hiện đại là người ta chỉ chia có 3 phần thôi. 60% cho ông nào, 30% cho ông nào á. Đó. Cái này nó hiện đại. Thì gồm có backer này, backer các bạn nhìn đây, nó khoảng đâu đấy là 20%, được không ạ? Core team chính là cái team thành lập thì khoảng 14%. Nhưng các bạn nhìn này, cái tokenomics nó sẽ biểu hiện được là cách bạn muốn phát triển hệ sinh thái của mình. Thì trong này đã có đến khoảng 30% dành cho 20 mấy phần trăm đi, 28 đi, 28% dành cho community grant và operation grant. Thì bạn nào đã ở NIA rồi ấy, hôm nay mình có đọc được một cái bài, thì mình đọc được một cái bài ấy là có một bạn ấy nhận được phải đâu đấy 25.000 NIA chỉ vì là đóng góp cho những dự án trên NIA. Thì đây,
cái tiền đấy có rất nhiều grant, NIA có rất nhiều grant các bạn nhé. Đó. Rồi ngoài ra thì chúng ta có foundation và cái ecosystem thì khoảng là 21%. Nói chung là quanh quanh cái khoản tiền này người ta cũng thông báo hàng tháng, thế nên chúng ta nhìn được thôi là thứ nhất là bán ra cộng đồng thì 12%, grant là từng này, còn lại là dành cho team là khoảng 30%. Con số cũng không phải là quá đặc biệt, đúng không ạ? Không phải quá đặc biệt. Rồi lạm phát, nếu các bạn hỏi thì đây là số lạm phát này nó sẽ tăng dần này. Và một cái nữa là những ai đang giữ tiền thì có một cái trang này rất là hay, trang PricePicks này, thì người ta túm được đấy là những ông nào mà đang cầm trên $0, ông gọi là hạt cát này này, thì là đang cầm trên $0 là có 92.000 ông cầm. Nhiều nhất là những ông đang cầm từ $10 đến $100. Không biết anh em trong này có nằm ở trong chỗ này không, thì anh em được gọi là tảo biển. Cầm $100 đến $1.000 được gọi là con cua. Đó, thì người ta có cái tên hay hay như vậy. Cái này là con bạch tuộc, con cá heo, con cá mập, con cá voi. Đấy. Thì cái số lượng mà nằm trong tay cá voi thì rất là ít thôi, rất là ít số lượng, thì giống như chúng ta vẫn hay thấy ở trong các hệ sinh thái, chỉ khoảng top 10 nằm giữa đến 80%, được không ạ? Ngoài ra thì trong cộng đồng rất là nhiều. Đấy. Thì bạn nào quan tâm đến cái phần này có thể theo dõi nhé. Thì mình nói nhanh này, các bạn có thể phản biện ở trong phần comment này. Thì tokenomics của ông này, thứ nhất là dùng mean burn giống render. Chúng ta đã phân tích render là có những cái điểm rất là tốt cái việc mean burn, đúng không ạ? Có thể dẫn đến giảm phát. Thứ hai là cái tokenomics này có những điểm đặc biệt liên quan đến là phân chia lợi nhuận cho debt và dự án, được chưa? Mình đã nói rồi nhá. Và cộng với là việc lưu trữ ở trên này thì cũng không phải là quá đắt, thế nhưng lưu trữ thì giúp là giảm được cái tổng cung lưu thông, được chưa? Và lưu trữ này là stake vào. Đó. Thì tất cả những cái này để làm gì? Các bạn nhìn thấy là công ty lớn vào đây người ta có từng đấy người dùng, người ta có cần để lưu trữ không ạ? Có luôn. Mỗi một cái account tạo ra này là mất 0,1, các bạn nhá, mất 0,1 NIA. Thì chúng ta thấy đang có là 31 triệu account, thì có phải là chúng ta chia cho 10 là chúng ta thấy được số lượng NIA đang được lock trong các account không ạ? Chưa cần làm gì đã bị lock rồi. Các bạn nhá. Và nếu các bạn hỏi là chúng ta có xóa được account không, được. Tại vì bên này nó là contract. Các bạn có thể xóa account và các bạn chuyển số tiền còn lại của account cho một cái khác hoặc là burn đi. Được không ạ? Cái đấy vẫn có thể được nhưng mà nó đưa ra khỏi lưu thông các bạn nhé. Thế nên là số lượng đưa lưu thông ở đây thì nó không phải là quá chính xác, bởi vì chúng ta còn số lượng ở trong account, còn số lượng ở trong dự án nữa, được chưa? Rồi, nhìn về tổng thể về tiệu chung khi mà trả lời câu hỏi là với cái model này ấy, tại sao người ta lại đang chạy trong cái việc là đi tìm những cái dự án đối tác là Web 2 ấy, thì cũng dễ hiểu thôi. Bởi vì là cái model này bất cứ dự án nào chui vào đây thì đều là một cái use case cực kỳ tốt cho NIA, nhưng vẫn có phân chia lợi nhuận, tức là vẫn có 30% phí dành cho ông đó, được không ạ? Thì bây giờ chẳng phải là tôi mang 8 triệu ông vào đây thì tôi đã có 800.000 NIA được lock, đúng không? Xong rồi tôi lại có từng đấy ông dùng transaction, mỗi ngày ông có dùng 0,1 đồng thôi cũng được, tôi có 8 triệu ông cơ mà. Chỗ này không phải tôi burn đi, tôi sẽ giảm phần lạm phát đi, được chưa? Được không ạ? Vì vậy nếu các bạn cứ xem đi, ông làm được như thế này liên tục trong vài năm nữa, có tầm 200 ông như mình vừa nói, 20 ông đi, ông nào cũng to như thế đi, thì nó sẽ rõ ràng là dẫn đến là cái đồng NIA sẽ được back rất là vững chắc, rất là mạnh. Rất là vững chắc, rất là mạnh. Mà hệ thống của NIA làm được nhé các bạn nhé. Tí nữa chúng ta có một vài những cái liên quan đến ecosystem, mình nói nhanh thôi. Nhưng hệ thống của NIA làm được. Hệ thống của NIA là infinite scalable cơ mà, đúng không? Đó. Thì cái mô hình và các cái đường lối đều chỉ đến đúng một việc thôi. Chuẩn bị hạ tầng cực xịn, đúng không ạ? Đi tìm những cái lượng user nhiều nhất có thể, đúng không ạ? Rồi là thu phí trên transaction để burn. Tất cả đều nhắm đến, kể cả những cái bảng ta nhìn thấy đều nhắm đến là con đường dài các bạn nhé. Không cần phải đi nghe ông foundation, nhìn hành động là thấy rồi, ông này đang đi làm đường dài. Và có một yếu điểm nhìn thấy ngay, đường dài thì có rồi đấy, nhưng đường ngắn đâu. Tức là ông làm blockchain mấy năm rồi, ông nào cũng bảo ông là dead chain, thế là sai rồi nhá. Phải nói cho rõ ràng. Rồi bây giờ chúng ta đi phân tích là hệ sinh thái và đối tác trước khi chúng ta kết thúc cái này, được không ạ? Thì đối tác là Kai Trinh đây thì đã từng là top 1. Đây. Đã từng là top 1 của Apple Store và Google Store, được không? Không nói dối nhá. Ở trong Singapore, được chưa ạ? Total transaction ở đây. Đến là gì đó, được không? Không cần đọc nhiều. Mình chỉ đưa cho các bạn thôi, đúng không? Mình đã nói qua rồi. Rồi Cosmo thì cũng đã kết hợp với lại là NIA, và ông này cũng là một công ty AI, công ty mẹ của Kai, được không ạ? Kai Trinh đấy. Ok. Rồi, đây là cái ông Oleg này, bạn nào đến NIA Park nhìn có quen không? Được không ạ?
Ông này là ông đang có đến 80 triệu người dùng. Ở đâu nữa? Đúng rồi. 80 triệu người dùng. Được không ạ? Và cái chỗ này không có top 1 rồi, sorry. Thì cái dự án này, cái app này cũng là nằm top 1 về cái phân mục sức khỏe và thể thao của Apple, được chưa? Của Apple và Google Store. Nào đến hệ sinh thái nào, một nỗi buồn của Nia. DeFi của Nia, Total Value Lock đừng nhắc đến làm gì cho nó buồn ra các bạn ạ. Tất nhiên Total Value Lock các bạn hãy nhớ cho mình là Total Value Lock của Nia là cộng cả Nia, Aurora, Octopus và tất cả dự án nhá. Không phải là tách ra như trên này. Vì sao? Vì Aurora và Octopus là một contract ở trên Nia. Mình vừa search contract Aurora các bạn thấy chưa? Và trong contract đấy chạy được một cái EVM. Trong contract chạy được một cái của Octopus là Substrate giống Polkadot để làm app chain nhá. Bạn nào chưa biết những từ ngữ đấy thì mình có thể giải thích, nó bị hơi lâu. Chúng ta cứ biết như vậy nhá, nó là contract, nó là một dự án bình thường. Được không ạ? Nhá các bạn nhá. Thì phải cộng hết vào thì mới đúng, nhưng thật ra là kể cả cộng hết vào thì chúng ta vẫn không thấy có nhiều những cái điểm nổi bật. TVL ở đây thì nhiều nhất là ông Burrow, được không ạ? Ngoài ra có một vài ông nữa có dấu hỏi ở đây nữa, đó thì có thể là đang bị đặt dấu hỏi về cái việc là tính có bị sai không. Thôi được rồi. Thì con số này kể cả là ông cao nhất cũng vẫn ít mà, chúng ta nói làm gì, được không ạ? Red Finance cũng ít, nhưng Red Finance nó là một cái native nhá, một cái native AMM. Thì theo như mình nhớ là ngày xưa mình hỏi anh mình làm lập trình ở Nia, thì anh ấy bảo là bất cứ một token nào đưa lên thì đều có thể chạy trực tiếp vào Red Finance để làm cặp giao dịch luôn. Đó, thay vì là phải như các bên khác thì phải đăng ký các thứ này nọ thì mới có cặp giao dịch, thì bên này có thể chạy trực tiếp vào luôn. Đó. Thì ví dụ bên khác token thì phải đăng ký trước. Còn bên này thì ấy được. Thật ra là đăng ký trước hay là không đăng ký thì nó cũng vẫn là AMM, nó vẫn là tự động thôi nhá. Rồi, Orderly, mình có thông tin là Orderly, các bạn hãy chú ý nền tảng này. Một trong những cái điểm hiếm hoi mà mình thấy là có thông tin, thì ông Orderly này theo mình có thông tin ý, là một trong bên cung cấp thanh khoản rất lớn dành cho nhiều chain, được không ạ? Đứng đằng sau ấy. Đấy, thì ông này là một trong những cái dự án mà theo mình nghĩ là đang là khá là ở ẩn ở đây. Thế nhưng mà không phải để các bạn đầu tư, để các bạn để ý thôi, là DeFi bên này cũng có ông này cũng được nha các bạn nhá. Thì theo mình nhớ là ông này có cả cái thanh khoản tương đương với bài NEN, không biết là có chém gió hay không. Thông tin đồn từ quán trà đá lên đến phòng phân tích các bạn nhá. Rồi, Aurora của các bạn đây là một ứng dụng thôi, là một contract, và có tác dụng là để đưa Ethereum lên đây và layer 2 của Ethereum luôn các bạn nhé. Thì Aurora thì thật ra là cái trên chính DeFi nó kém như thế, thì cái trên này nó có được ngon không? Tất nhiên là vẫn có thời điểm nó ổn, thế nhưng mà chưa phải lúc, chỉ là chưa phải lúc thôi. Thì đây là một cái layer 2 mà cực kỳ dễ dàng để đưa lên, mà các bạn nhìn thấy một layer 2 xây bằng một contract của Nia, được không ạ? Được không ạ? Nhá. Tiếp tục là Octopus, là một cái chúng ta cứ coi như là xây dựng giống Polkadot cho các bạn dễ hiểu, cũng là một contract của Nia. Thế nhưng mà hai dự án này thì theo mình đánh giá là hiện tại chưa có nhiều sự nổi trội, sắp tới thì như nào không biết. Và rõ ràng là ông Nia thì ông đang có những cái đường hướng rất là theo hướng lâu dài. Về cái hệ sinh thái của Nia thì mình nghĩ là mấy cái dự án đấy là đủ rồi, không còn gì để nói nữa rồi, được không ạ? Tiếp theo là về cái những cái bên đang xây dựng Nia, thì mình cho các bạn thêm thông tin để các bạn biết là Nia đang nghiêm túc như thế nào với các cái bộ phận của mình. Thì trong đấy đã có Nia Foundation, như mình nói rồi, là một cái cộng đồng để phát triển Nia, được không ạ? Cộng đồng này sẽ đi làm những cái việc như BD, sẽ đi làm những cái việc là phát triển ra web 2. Đây là ông viện Nia Foundation này là một công ty luôn. Thứ hai là Proximity Lab, đấy chưa, bạn thấy không? Mình đã bôi vàng cái chữ này rồi, là ông này đã mới tạo ra một cái gọi là cái lab để tập trung vào DeFi on Nia. Thế nhưng mà ông này mùa sau mình phải xem như nào, nghĩa là chúng ta phải theo dõi mùa sau như nào, chứ ông này đến hiện tại thì nó vẫn chưa có nhiều nổi bật, đúng không ạ? Thì một trong những thông tin từ Nia Hub mà mình biết thì là những cái dự án về DeFi thì sẽ được cái phần Proximity Hub này hỗ trợ nha các bạn nhé, và Proximity Lab này hỗ trợ. Bạn nào mà đã theo dõi GFI thì biết rồi, Nia có Regional Hub, và đây mình giải thích cho các bạn luôn này, là GFI tương tác với Nia có những cái gì này. Đây các bạn nhìn ở đây, Regional Hub là một cái hub mà bên mình kết hợp với bên Nia để hỗ trợ phát triển những cái gì. Education là gì? Dạy cho dev, rất nhiều cái dev này, được không? Web 2 dev này các bạn nhìn thấy chưa? Web 3 dev, hackathon, university,
Đấy là lý do tại sao bên mình có rất nhiều khóa học miễn phí là như vậy. Được không ạ? Nó nằm ở trong Region Hub. Thứ hai là community, chính là những cái cộng đồng ủng hộ. Thì cái này thì cũng không có gì là nhiều, nhưng mà đại khái là ấy, để nâng cao cái nhận thức của mọi người về NIA. Đơn giản như vậy thôi nhá. Đây là những cái gì mà bên mình đang giúp với NIA, chứ không phải là bên mình đi gom NIA xong mình bảo các bạn đẩy, chẳng được cái tác dụng gì đâu các bạn ơi. Được không ạ? Rồi, funding là chúng ta sẽ đi phát triển phát triển những cái dự án mà khởi nghiệp ở trên NIA. Và incubation là sẽ hỗ trợ dự án để phát triển lên tới thành những cái dự án thực thụ. Đấy là những cái việc mà Regional Việt Nam Hub đang làm, NIA Việt Nam Hub đang làm, được chưa ạ? Cái community là những công việc giống như NIA Park hôm trước vừa làm đó. Để các bạn đỡ hỏi. Ngoài ra bọn mình là backer, được chưa? Chứ bọn mình không phải là NIA, bọn mình cũng không siêu NIA nha. Bọn mình cũng đang đu đỉnh bỏ sừ. Rồi, cuối cùng là cái ecosystem của NIA thì bạn nào quan tâm thì có thể là theo dõi. Thì NIA này nó có một vài những cái tổ chức nó gọi là phi tập trung, ví dụ như DevHub, ví dụ Horizon, ví dụ là NIA Digital Collective. Đấy, nó là một cái tổ chức quản trị của NIA phi tập trung, được không ạ? Cái này là Launchpad, mình cũng không biết cái này có phi tập trung không, nhưng mà nó có một vài những cái tổ chức nhỏ hơn. Các bạn có thể theo dõi ở trên trang chủ của NIA. Mất nhiều thời gian quá rồi, mình không nói nữa nhá. Rồi về dự án mà các bạn hay xem cái list dự án ấy thì bên NIA cũng có khoảng 278, nhưng mà thôi, các bạn đừng đi vào đây, bởi vì thật ra là nó không có quá nhiều dự án nổi bật nên mình cũng chưa có nói, được không ạ? Trừ những cái dự án mình vừa chỉ ra thì những dự án khác thì nó cũng có đấy. Thế nhưng mà cơ hội thì dành cho những cái bạn gọi là đi tìm tòi thì nhiều hơn, chứ còn gọi là nổi bật so với hệ sinh thái khác thì mình chưa thấy nhiều, được không ạ? Nếu có thì các bạn bổ sung cho mình với nhé. Rồi quay lại với câu chuyện là có đầu tư NIA hay không, thì thứ nhất là mình phải tổng kết lại cho mọi người là team ổn, công nghệ ổn, nhưng đường lối của NIA chúng ta đã phân tích rất nhiều trên này rồi, chúng ta thấy được rồi là đường lối của NIA là đường lối dài hạn. Và dài hạn có tốt không? Tốt, bởi vì là cơ chế tokenomics đã xây dựng như thế rồi, là càng dài vào á thì sẽ càng có cái phần giảm phát đi, càng có doanh thu được chia ra, được không ạ? Và càng dài vào thì cái hệ sinh thái nó càng mạnh. User thì đang hướng đến user dài hạn, tức là dùng hàng ngày, dẫn đến là mang lại những cái nguồn thu và cái transaction ổn cho mạng lưới. Nhưng chúng ta lại cảm thấy là NIA đang bị dài hạn và người dùng, nghĩa là hướng đến trải nghiệm người dùng mà quên đi, nghĩa là làm cho quên đi về cái hướng ngắn hạn. Bởi vì là rõ ràng là ông là một public blockchain thì ông không, nghĩa là chưa phải là lúc mà để có thể bỏ qua được thị trường của blockchain và crypto. Không có DeFi ok có thể, nhưng cần phải có những use case khác. Theo mình là như vậy. Và cái hướng ngắn hạn và trung hạn cần phải được quan tâm nhiều hơn. Thế nên ấy, mình có tổng kết lại ở đây cho mọi người này. Mình có tổng kết lại một vài những cái ý mà khi mà mình research xong mình ghi lại này. Thứ nhất ấy, là cái mảng DeFi và ngắn hạn thì NIA thực sự cần phải cải thiện. Các bạn nhìn thấy rồi, TVL vứt đi, đúng không ạ? Thực sự là vứt đi. Sản phẩm ở trên này thì có sản phẩm dùng được đấy, có sản phẩm DeFi dùng được đấy, thế nhưng bao nhiêu người dùng, mang lại được bao nhiêu dòng tiền? Rõ ràng không, đúng không ạ? Rồi, thứ hai, điểm cộng thì là có những cái sản phẩm như Kaizen, như Sweatcoin, được không ạ? Người dùng tăng trưởng tốt rồi, được chưa? Thế nhưng mà đối tác trong Web3 đâu? Được không ạ? Đối tác trong Web3 không phải là không có đâu bạn, có nhiều. Là có những đối tác sử dụng công nghệ. Thế nhưng mà đối tác thực sự để phát triển các thứ này nọ kia thì chúng ta cũng không biết là NIA nó có hướng trong hướng đấy không, được không? Thế mình cứ đánh giá là yếu đi. Bởi vì là nếu ông đã làm được cái BOS rồi thì sắp tới mang hết tất cả những cái ông đang làm DeFi lên đây đi. Tại vì là mỗi một cái BOS đấy, cái frontend đấy cũng là mang lại được cái lượng NIA stake cho cái dung lượng mà, được không ạ? Đó, chúng ta cứ hiểu như thế nhé. Càng nhiều dự án với người dùng lên đây là càng tốt cho dự án, càng tốt cho cả mạng lưới, trong đó có cả holder như chúng ta. Nhưng mà tốt đến bao giờ nó mới ảnh hưởng đến giá thì chúng ta còn phải đợi. Tại vì là số lượng bây giờ đang quá ít so với cái roadmap còn lại, được chưa? Rồi ngoài ra BOS thì bây giờ cũng có Mentor và ZK Polygon. Sorry mình không để thông tin ở trên màn hình vì nó quá là nhiều thông tin rồi. Thì các bạn có thể đi confirm thông tin là rất dễ, được chưa? Rồi ngoài ra thì các bạn hãy chờ đợi về cái thông tin về AI, bởi vì là AI thì mình cũng chưa biết là định hướng của NIA như thế nào, phải sau cái NIA con đã. Thì rủi ro ở đây là gì? Rủi ro thứ nhất là những ai mà quan tâm đến DeFi, những ai quan tâm đến dòng tiền, những ai quan tâm đến ngắn hạn ở thời điểm này đừng vào NIA. Nhắc lại, nhất là anh em quan tâm DeFi đừng vào NIA. TVL rất ít, được chưa? Sản phẩm nghèo nàn. Thì DeFi đây không phải là nơi.
DeFi vẫn là thiên đường ở bên Ethereum, một vài những cái bên khác nếu thanh khoản tốt, API tốt, được chưa? Rồi, thứ hai là cái rủi ro mà các bạn có thể thấy, thì một cái rủi ro mà chúng ta thường bỏ qua là rủi ro về chi phí cơ hội. Tức là nếu bạn cần phải xoay dòng tiền nhanh, được không? Nếu bạn cần phải có cái khoản lợi nhuận đầu tư nhanh, bạn xác định đầu tư trong một thời gian ngắn hạn. Ngắn hạn thì mình cứ cho như là 1-2 năm cũng là ngắn hạn đi. Bởi vì chúng ta chưa biết là đến bao giờ Web 2 mới thực sự chui vào đây, mà cái chu kỳ của chúng ta là 4 năm, là 2 đến 3 năm một cái chu kỳ, chúng ta cứ coi như vậy. Là cuối chu kỳ, đầu chu kỳ, cuối chu kỳ này, đầu chu kỳ sau. Khoảng đấy. Thì chúng ta cứ coi như đấy là trong một chu kỳ đi. Nhá. Thì đấy là chúng ta là chung với ngắn hạn. Thì trong cùng một chu kỳ như vậy thì chúng ta chỉ có những đợt tăng giá nó gọi là market maker như mọi người hay nói đấy, tức là nó không healthy các bạn, trong khi Nia đang hướng đến healthy. Thì cái chi phí cơ hội bỏ ra có thể trong năm đấy bạn đã mua được 5 con X10 rồi, thay vì bạn phải đợi con Nia 10 năm sau là mới X100. Thế là mình ví dụ, nhá. Thì chi phí cơ hội là một trong những thứ mọi người hay bỏ lỡ ở đây. Thì với những ai đầu tư ngắn hạn thì mọi người nên tạm thời là theo dõi con này chứ không phải đầu tư. Đó, đấy là lời khuyên của mình và tổng kết của mình. Còn mọi người, thậm chí là mọi người bảo là tôi không thích cái tên Nia, mới gần thôi chưa đến, được chưa? Cái này có nhiều người nói không ạ? Mọi người không đầu tư được nhá mọi người nhá. Quyết định đầu tư là của mọi người, nhắc đi nhắc lại, quyết định đầu tư là của mọi người. Rồi, mọi người hay hỏi giá, hôm nay mình sẽ đi một cái giá rất là nhanh thôi, tại vì mình đã vẽ trước cho mọi người ở đây rồi. Mình nhắc lại là phân tích kỹ thuật nó chỉ là công cụ đối với mình thôi. Vì vậy là các bạn đừng có quá đặt nặng, mình chỉ đưa ra các bạn cái góc nhìn của mình để các bạn tìm được một cái vùng giá nó ổn hơn, được không ạ? Một cái vùng giá nó ổn trong thời điểm này. Thời điểm này là trong cái khoảng giao dịch này nhá, nhưng không có cái gì nó là cao siêu đâu các bạn nhá. Sorry là cái đoạn này nó đang load hơi lâu mà mình thấy là hơi muộn rồi, thế nên mình sẽ phân tích cho các bạn rất là nhanh này, cho nó đỡ phải ấy này. Lần nào mình phân tích cái này cũng có một tí thôi. Ở đây rồi, nó load xong rồi. Thì trong cái giai đoạn này ấy, các bạn sẽ nhìn thấy là giá của Nia đợt vừa rồi giảm rất là sâu, được không ạ? Thì đối với cái góc nhìn của mình cá nhân này thì cũng đồng quan điểm với một vài bạn, nhưng có thể là không đồng quan điểm với nhiều bạn, thì các bạn có thể là đưa ra các quan điểm của mình, được không ạ? Các bạn tham khảo của mình thôi. Thì có hai cái khu vực mà mình thấy là Nia đang có khả năng là tích lũy. Thì một là cái khu vực này, là khu vực từ 1.1 đến 1.6 trên 1.6 này thì đang có cái xu hướng tích lũy trong thời gian ngắn hạn nhé. Mình đang nói trong thời gian gần đây, được không ạ? Để các bạn tìm được cái điểm mua nếu mà phù hợp với các bạn. Con nào mình cũng làm thôi, chứ không phải là đi siêu nhá. Nói lại không mai thì các bạn nói đau đầu lắm. Có nhiều người hôm nay mới xem mà. Rồi, thì trong cái vùng ở trên này thì thật ra ấy, cũng nói với các bạn luôn là mình đã mua được ở cái vùng này là 1.1. Vì sao? Là chỗ này là mình đang nghĩ là cái đoạn này nó tích lũy thì nó sẽ đi trong cái khuôn này. Ở chỗ này cũng thấy cảm giác nó đi trong khuôn thật này. Đấy. Thì mình mua ở đó. Thế nhưng mà nếu mà xem ở trên heatmap này, ngày hôm sau mình check thì mình thấy là chỗ này là có một lực mua rất lớn. Và mình đang tạm thời nghĩ đây là đáy. Nó đã xác nhận đáy rồi nhá. Thì tầm khoảng 1 đô, 0.9 đô hiện tại đang là đáy trong ngắn hạn, được không ạ? Rồi bạn hỏi mình là sẽ mua được ở điểm nào? Thì tại vì là khi mà mình đã vẽ hai cái ô này ra rồi ấy, nó hơi bị gọi là hình học một tí. Thì cái điểm mà các bạn có thể mua được ở đây ấy, nó sẽ ở khoảng này. Thứ nhất này. Sorry. Đây. Theo mình nghĩ là nó đang khoảng 1.35 để nó xác định được là cái xu hướng tăng của nó. Nếu nó tăng luôn, được chưa ạ? 1.35. 1.35 các bạn di chuyển lên đến 1.4 cho mình nhá, quanh cái khoảng này, được chưa? Đừng bị chi ly quá. Rồi nếu mà nó không hồi được chỗ 1.35 thì theo mình nghĩ cái khoảng thứ hai nhạy cảm hơn, đấy là cái khoảng 1.2 để nó đi lại xuống cái không cần phải giải thích, được không ạ? Mình sẽ cho các bạn 3 cái khu vực nhá, mình vẽ vào cho nó nhanh nhá. Tại vì thật ra là mình giải thích các bạn đã đi hỏi là chỗ đấy mình giải thích như nào thì chết tôi, thế nên thôi đây. Đoạn này được chưa? Và mình nhắc lại là mình chỉ dùng là công cụ để tìm kiếm cái điểm ra vào hợp lý thôi. Thế nên các bạn không cần phải đi tham khảo là mình phân tích bằng cái gì cho nó mệt nhá. Đây. Một là cái đoạn này. 2. Nếu mà nó cái trường hợp xấu ra, ví dụ như ông Wintermute, ông First, các thứ này nọ kia ấy, thì nó có hai cái điểm mà các bạn cần phải để ý. Và có thể là các bạn đặt lệnh mua mà nó sẽ tối ưu hơn cái điểm này. Thì nó là cái điểm đây. Ở trên cái vùng này, quanh cái vùng này, được chưa? Và cái vùng dưới cùng ở đây là cái vùng 1.15. Thì mình chốt lại này, nếu mà trường hợp xấu nhất thì nó quay về dưới 1 đô. Chỗ này xấu quá thì nó cũng hơi bị khó đấy. Đó, thì nhưng mà mình cứ coi như là cái trường hợp là như bình thường ấy, thì mình nghĩ có thể mua được cái giá thứ nhất gần nhất là 1.34, 1.35 đến dưới 1.4, được không ạ?
Rồi thứ hai là một cái đoạn này là cái đoạn ở trên của cái vùng giao dịch dưới. Thì đoạn đấy là khoảng là 1.2 đến 1.3. Và đoạn cuối cùng theo mình nghĩ là thấp nhất mà nó có thể xuống được là quanh cái vùng này, chứ không phải là chính xác cái giá các bạn nhá, đừng ai bị nhầm nhá. Đấy, thì theo phân tích kỹ thuật nó là như thế. Nó là từ khoảng 1.12 đến 1.35. Tuy nhiên là cái khả năng về 1.35 mà đi lên nếu thị trường tốt thì vẫn có thể. Còn nếu mà thị trường xấu hay là cái dự án xấu nó có thể đi xuống hai cái giá dưới, được chưa? Đấy, là thế thôi nha các bạn nhá. Chứ còn không phải là phân tích gì, mình cũng không bao giờ phân tích để trading đâu. Được không ạ? Mấy dự án này là mình phân tích để tìm những điểm mua phù hợp thôi. Ok, cảm ơn các bạn rất là nhiều. Tạm biệt các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở những cái video tiếp theo, những cái livestream tiếp theo.